Chào các bạn, cảm ơn các bạn đã dành thời gian đến cái buổi thảo luận chuyên đề của chat room của chúng ta ngày hôm nay. Thì buổi thảo luận của chúng ta ngày hôm nay thì nó sẽ đi vào một vấn đề rất là thực tiễn, rất là nóng hổi và mình nghĩ rằng là cũng khá là hấp dẫn trong cái bối cảnh của cái đại dịch bây giờ, và nhất là trong bối cảnh ở Việt Nam thì như mình cũng đã đưa một cái link ở trên Facebook. Thì ở thành phố Hồ Chí Minh trong bối cảnh đại dịch thì có một xe cứu thương chui chạy từ Tân Bình đến Chợ Giẫy. Mình thú thực là mình không hiểu lắm về địa lý thành phố Hồ Chí Minh, nhưng mà thấy bài báo ghi là 4 km và lấy bệnh nhân là 3,5 triệu. Thế thì là có một cái vấn đề của chúng ta là rõ ràng là có một cái gì đó với cả quan hệ này, đúng không? Thì một khi mà đọc xong bài báo thì một sinh viên luật như anh Hợp đã nói rất nhiều buổi là nên đặt câu hỏi về mặt pháp lý cho việc mà vấn đề phát sinh từ từ cái vấn đề này. Thì một số bạn có thể đặt câu hỏi rằng là theo các bạn, người tài xế taxi này thì có phải trả lại tiền cho gia đình bệnh nhân hay không? Câu hỏi tự nhiên, câu hỏi pháp lý đến với mình thôi, tư duy pháp lý đối với mọi vấn đề xung quanh mình. Hoặc có những cái bạn thì có thể đặt câu hỏi rằng là nếu mà theo bạn thì người tài xế taxi này phải trả lại tiền đã nhận cho gia đình bệnh nhân ấy, thì lý do đấy là vì lý do gì? Lý do phải trả lại tiền là gì? Có thể là lý do là người tài xế để có hành vi vi phạm pháp luật, đúng không? Rõ ràng là trong cái bài báo đưa ra thì là anh ta đã bị công an phạt, người bị vi phạm pháp luật, lừa dối và lợi dụng dịch bệnh để ép giá gia đình bệnh nhân. Lý do có một số bạn thì nghĩ rằng là giữa hai bên thì không có giao dịch dân sự gì cả, rõ ràng là có vấn đề gì đó phải trả lại tiền, hoặc là cái giao dịch dân sự giữa hai bên là vô hiệu, đúng không? Đấy là ngôn ngữ của một người học luật sẽ như vậy. Thế thì rằng là vậy thì thực tế thì là cái lý do là sẽ như thế nào? Thì trong cái buổi của chúng ta ngày hôm nay thì buổi hôm nay của chúng ta là sẽ được diễn ra như một cái phiên tòa giả định, phiên tòa rất là đơn giản thôi, bỏ qua một vấn đề về thủ tục liên quan đến vấn đề về mặt nội dung. Thì trong cái phiên tòa, bắt là một phiên tòa của chúng ta ngày hôm nay, thì một bên là đại diện sẽ đóng vai là đại diện cho gia đình của bệnh nhân, các bạn Thu Anh và bạn Nga từ công ty luật CLVN, và một bên là do anh Trung. Anh Trung đang làm tiến sĩ ở Đại học Đức và là làm managing partner của công ty luật CLVN. Thì hai bên sẽ đại diện cho gia đình bệnh nhân và đại diện cho bên tài xế taxi, và cũng cùng tranh luận xem là những câu hỏi liên quan đến cái vấn đề pháp lý mà mình có vừa nói qua, để chúng ta có thể một góc nhìn về một vấn đề pháp lý liên quan đến cái câu chuyện này. Mình nghĩ rằng là một câu chuyện mà cá nhân mình và mình nghĩ là rất nhiều bạn ở trên diễn đàn này có quan tâm đến câu chuyện đó. Thế thì bây giờ xin nhường lại cái diễn đàn cho bạn Thu Anh và bạn Nga cùng với cả anh Trung cùng tranh luận về cái vấn đề pháp lý dưới góc nhìn từ các vấn đề luật, và đây là một cái phiên tòa. Vậy thì trước tiên là kính mời là đại diện phía gia đình bệnh nhân, cô Thu Anh và cô Nga đưa ra những cái lập luận để cho vấn đề này. Xin kính mời. Dạ vâng, em chào anh ạ. Thì em muốn trình bày một chút, đấy là cái phiên thảo luận này của em sẽ chia thành hai phần. Một phần là thảo luận gọi là trao đổi riêng giữa gia đình bệnh nhân và đại diện của bên tài xế thôi, một cái thảo luận, một cái trao đổi nhỏ trước khi mà để giải quyết một cách gọi là giải quyết một cách tự nguyện trước. Sau đó thì mới đến phiên tòa. Thì thứ nhất là phiên đầu tiên thì em sẽ là đại diện cho gia đình bệnh nhân, và phiên thứ hai ở trước tòa thì là chị Nga sẽ đại diện ạ. Cảm ơn Thu Anh. Mời Thu Anh. Phiên một là đại diện gia đình bệnh nhân sẽ gọi là nói chuyện với thẳng thắn với cả đại diện bên phía công ty tài xế mà chưa có hiện diện của quan tòa. Xin mời. Xin chào anh. Đại diện cho gia đình phía bệnh nhân thì hôm nay chúng tôi muốn trao đổi với anh một chút về thỏa thuận chở bệnh nhân đến bệnh viện vừa rồi. Thì chúng tôi cho rằng cái hành vi của tài xế đường thì chỉ có 4 km thôi, nhưng mà tài xế thì đã lấy khách hàng của chúng tôi đến tận 3,5 triệu. Thì vì vậy mà đại diện cho gia đình chúng tôi đề nghị anh tài xế là trả lại tiền cho gia đình bệnh nhân, và gia đình họ thì chỉ chấp nhận là thanh toán cho tài xế theo giá thị trường bình thường. Vâng, chào chị Thu Anh và chào chị Nga.
Tôi là luật sư Trung, là đại diện được ủy quyền của anh tài xế taxi và đã chở bệnh nhân là khách hàng của các chị đi cấp cứu. Thì được sự ủy quyền của khách hàng của chúng tôi thì tôi xin phép trả lời là cái quan điểm của khách hàng của chúng tôi là không đồng ý trả lại tiền. Tại vì là theo chúng tôi thì đây là một cái thỏa thuận mua vừa bán, mà như ông bà ta đã bảo là tiền trao cháo múc. Bệnh nhân thì đã tự nguyện trả tiền và khách hàng của chúng tôi thì cũng đã hoàn tất cái việc là chở bệnh nhân đến bệnh viện. Thế nên là bây giờ là chúng tôi là không đồng ý trả lại tiền nữa. Và chúng tôi cũng xin hỏi là không biết là căn cứ vào đâu để mà gia đình yêu cầu bây giờ là chúng tôi là phải trả lại cái tiền đã nhận mà hai bên đã thỏa thuận. Vâng, thì chúng tôi đề nghị như vậy thì cũng là có lý do và căn cứ pháp lý cả. Theo thông tin chúng tôi nhận được từ phía cảnh sát thì xe của tài xế đã bị tạm giữ và bị cơ quan kết luận là có hành vi vi phạm pháp luật, lái xe cứu thương giả mạo. Và vì vậy thì thứ nhất chúng tôi cho rằng đây là một cái giao dịch dân sự trái với pháp luật. Thứ hai đấy là đây là một giao dịch dân sự mà lợi dụng hoàn cảnh khó khăn trong hoàn cảnh dịch bệnh và nâng giá, ép giá khách hàng. Và việc mà giữ đến 3,5 triệu là một hành vi chiếm giữ không có căn cứ pháp luật. Một lần nữa thì tôi phải nói luôn là chúng tôi không đồng ý với tất cả những cái cáo buộc như vậy. Thứ nhất là chị nói là có rất nhiều những cái hành vi vi phạm pháp luật, thì chúng tôi cho rằng là đây là những vấn đề là vi phạm quy định về hành chính. Và nếu mà có vi phạm gì đi chăng nữa thì là cơ quan chức năng đã xem xét và đã xử lý. Và chúng tôi cũng đã hoàn tất tất cả những cái chế tài mà các cơ quan chức năng áp dụng như là phạt hay là tạm giữ xe, thì chúng tôi đã hoàn thành những cái chế tài đó. Và trong những cái quyết định xử phạt đấy thì chúng tôi cũng không thấy rằng là các cơ quan chức năng là yêu cầu phải hoàn trả tiền hay là đề cập gì đó đến cái giao dịch dân sự giữa hai bên cả. Thế nên là chúng tôi cho rằng là cái việc mà vi phạm pháp luật hành chính thì nó không có ảnh hưởng gì đến cái hiệu lực của cái giao dịch của hai bên. Và về cái luận điểm thứ hai mà bên phía chị cho rằng là đây là một cái giao dịch mà lợi dụng hoàn cảnh khó khăn nâng giá ép giá, thì chúng tôi xin nói rằng là đây là một cái thỏa thuận mà hoàn toàn là thuận mua vừa bán, và hai bên là đã có trao đổi và ngã giá với nhau. Và chúng tôi cũng thấy rằng là hai bên thì đều có năng lực hành vi, năng lực pháp luật, và hai bên cũng không bị lừa dối đe dọa gì cả. Thế nên là chúng tôi cho rằng là đây là một cái giao dịch mà đáp ứng đầy đủ các yêu cầu của pháp luật để có hiệu lực. Và vì thế nên là chúng tôi cũng yêu cầu là cả hai bên thì phải tôn trọng cái thỏa thuận này của hai bên. Vâng, tôi thì cũng tôn trọng ý kiến của anh. Tuy nhiên thì theo như tôi đã trình bày thì bộ luật dân sự thì không có bảo vệ những cái giao dịch mà trái với pháp luật. Thì cái thỏa thuận này không hề có hiệu lực, bởi vì cơ quan chức năng và dư luận thì đều đã vào cuộc và kết luận là tài xế đã có hành vi phạm pháp luật rồi, và anh T cũng đã bị xử phạt về hành chính. Chính vì vậy mà quan điểm của chúng tôi thì cũng cho rằng là cái giao dịch dân sự này giữa hai bên thì là vô hiệu. Một lần nữa thì tôi phải xin phép là phản đối cái quan điểm của bên chị. Và khi mà chị nói rằng là đây là một cái giao dịch vô hiệu thì tôi cho rằng là đấy chỉ là cái quan điểm chủ quan của bên mình thôi. Và kể cả là quan điểm của báo chí hay là của dư luận gì đó thì chúng tôi cũng cho rằng là nó không có cái giá trị pháp luật ở trong cái vụ việc này. Nếu mà chúng ta đang nhìn nhận từ góc độ pháp luật, cả bên chúng tôi và bên chị thì chúng ta đều là những người mà làm việc hành nghề trên lĩnh vực pháp luật, thì chúng ta đều biết rằng là chỉ có cơ quan tài phán như là tòa án, như là trọng tài mới có cái thẩm quyền là tuyên bố hợp đồng vô hiệu. Chứ còn chúng ta thì mỗi người có thể có một cái ý kiến riêng của mình. Báo chí thì cũng nói trên quan điểm của báo chí, của chức năng của họ, nhưng mà không phải là cái cơ quan mà có cái thẩm quyền để mà nói rằng là cái giao dịch dân sự hay là hợp đồng vô hiệu. Thế nên là chừng nào mà chưa có một cái phán quyết có hiệu lực của tòa án nói rằng cái hợp đồng giữa hai bên là vô hiệu, thì chúng tôi vẫn bảo lưu cái quan điểm đây là một cái giao dịch có hiệu lực. Và các bên trong hợp đồng như là khách hàng của tôi hay là khách hàng của chị, cũng như là các bên ngoài hợp đồng, bao gồm kể cả các cái cơ quan chức năng, cơ quan báo chí,
phải có cái trách nhiệm là tôn trọng cái hợp đồng này theo đúng cái quy định tại điều 3 của Bộ luật dân sự 2015, khi mà quy định rằng là các bên có quyền tự do thỏa thuận, và nếu mà đã đáp ứng các yêu cầu để có hiệu lực thì là hợp đồng phải có hiệu lực, và mọi bên thì phải có cái trách nhiệm là tôn trọng hiệu lực của cái hợp đồng đấy. Nên là chúng tôi vẫn bảo lưu cái quan điểm của mình, không đồng ý là trả lại tiền cho khách hàng của bên chị. Vâng, vậy thì xin cảm ơn đại diện phía tài xế và đại diện phía gia đình bệnh nhân. Tôi thấy rằng là phiên hòa giải này chắc chắn là không thành công. Hai bên đều giữ quan điểm của nhau. Giờ thì là mời đại diện của gia đình bệnh nhân là đưa ra cái luận điểm trước quan tòa và tôi liên quan đến cái vấn đề này. Xin mời đại diện gia đình bệnh nhân. Dạ vâng ạ, kính thưa tòa, tôi là đại diện cho gia đình người bệnh. Hôm nay chúng tôi khởi kiện anh T là tài xế đã chở gia đình người bệnh đến bệnh viện trước tòa với những cái yêu cầu như sau. Chúng tôi yêu cầu tòa tuyên giao dịch trên giữa gia đình người bệnh và tài xế vô hiệu ngay từ thời điểm giao kết dựa trên 3 căn cứ. Thứ nhất, giao dịch vô hiệu do lừa dối người nhà bệnh nhân, hoán cải xe ô tô 16 chỗ thành xe cứu thương bằng cách gắn biển số giả, gắn đèn và còi ụ trên nóc xe. Thứ hai, giao dịch vô hiệu do trái đạo đức khi mà người tài xế đã cố tình ép giá với gia đình người nhà bệnh nhân trong khi tình hình dịch bệnh thì vô cùng căng thẳng. Thứ ba, chúng tôi thấy rằng giao dịch vô hiệu do vi phạm điều cấm của pháp luật. Ngoài ra, chúng tôi yêu cầu anh T trả lại 3 triệu cho gia đình. Do giao dịch vô hiệu, chúng tôi sẽ chỉ đồng ý trả giá trị chuyến đi xác định theo giá thị trường. Vâng, xin cảm ơn chị. Vì phiên tòa của chúng ta sẽ là một phiên tòa diễn ra trong nhiều ngày với nhiều phần khác nhau. Cho cái mục đích của cái buổi làm việc ngày hôm nay thì tôi sẽ chỉ cân nhắc và tập trung vào yêu cầu của chị liên quan đến việc tuyên giao dịch vô hiệu dựa trên căn cứ vi phạm điều cấm của pháp luật. Vậy thì xin kính mời chị là trình bày những cái căn cứ của mình, tập trung vào vấn đề đó. Cảm ơn chị. Vâng, thưa tòa, như kết luận của cơ quan chức năng thì chúng tôi thấy rằng anh T đã có rất nhiều những hành vi vi phạm pháp luật. Cụ thể ngoài ra thì anh T còn cái giao dịch giữa chúng tôi và anh T thì còn vi phạm điều cấm của Bộ luật dân sự theo điều 117(1)(c) và điều 123 Bộ luật dân sự 2015 dựa trên 3 cái căn cứ như sau. Thứ nhất, giao dịch vi phạm quy định pháp luật trong lĩnh vực giao thông đường bộ. Thứ hai, vi phạm quy định về điều kiện giao dịch chung trong giao kết hợp đồng. Và thứ ba là vi phạm quy định bị cấm trong lĩnh vực giá. Chúng tôi xin trình bày luận điểm thứ nhất. Anh T đã vận chuyển hành khách mà không xuất trình được giấy phép lái xe. Xe cứu thương thì không được cấp phép, không đáp ứng đầy đủ các tiêu chuẩn của xe cứu thương theo đúng quy định pháp luật. Vâng, cảm ơn chị. Cho cái mục đích của phiên tòa ngày hôm nay thì sau những cái phần nào mà đại diện gia đình phía bệnh nhân có ý kiến thì tôi cũng xin mời đại diện phía tài xế là anh Trung Lê cũng có đưa ra ý kiến luôn, không cần sự can thiệp của tôi nữa. Kính mời anh Trung Lê. Vâng ạ, cảm ơn với tòa. Thì về cái luận điểm thứ nhất mà bên nguyên đơn nói rằng là bên bị đơn đã có cái vi phạm pháp luật trong lĩnh vực giao thông đường bộ, nên là cái hợp đồng này bị vô hiệu do vi phạm điều cấm theo điều 117 và điều 123 của Bộ luật dân sự 2015, thì chúng tôi không đồng ý với cả cái lập luận này. Chúng tôi cho rằng là bị đơn nếu có những cái vi phạm pháp luật thì là đã có cơ quan chức năng có thẩm quyền xử lý, và thực tế thì là như bên đại diện của bên nguyên đơn đã nói là cái việc xử lý cũng đã hoàn tất. Thì chúng ta đều thấy rằng là hàng ngày hàng giờ thì là trong mỗi một cái giao dịch dân sự thì là có thể có rất nhiều những cái vấn đề vi phạm pháp luật ở đây. Ví dụ như là một anh tài xế mà hàng ngày đi chở khách thì có thể có rất nhiều cái vi phạm. Anh có thể là bóp còi trong khu dân cư, hay là anh trốn thuế, hay là anh chở quá tải quá số người, và đó cũng là những cái vi phạm pháp luật, phải chịu trách nhiệm trước cơ quan nhà nước, có thể bị phạt, có thể bị tạm giữ xe, có thể bị thu bằng lái. Nhưng mà tôi cho rằng là trong những trường hợp như vậy thì cái hợp đồng vận chuyển với cả khách hàng không có vô hiệu và khách hàng vẫn phải trả tiền như bình thường. Thế nên là chúng tôi thì không cho rằng là những cái vi phạm về
hành chính trong giao thông đường bộ mà tài xế đã phải chịu trách nhiệm trước cơ quan chức năng là căn cứ để dẫn tới hợp đồng vô hiệu theo điều 117 và điều 123 của Bộ luật dân sự ạ. Dạ vâng, thưa tòa, nếu mà chỉ vi phạm hành chính thôi thì chúng tôi đã không khởi kiện rồi ạ. Ở đây không chỉ là một giao dịch vi phạm hành chính thông thường mà còn là một giao dịch vi phạm điều cấm của pháp luật. Cụ thể là vi phạm khoản 3, điều 406 Bộ luật dân sự 2015 yêu cầu điều kiện giao dịch chung phải đảm bảo sự bình đẳng. Trong trường hợp điều kiện giao dịch chung quy định tăng trách nhiệm cho một bên thì quy định này không có hiệu lực. Trong vụ việc này, chính cái hoàn cảnh dịch bệnh căng thẳng, chính cái tính gấp gáp của việc cấp cứu người bệnh thì đang có triệu chứng ho, sốt, khó thở là biểu hiện của người nhiễm Covid đã tạo nên cái sự bất bình đẳng giữa các bên. Và rõ ràng gia đình bệnh nhân là bên yếu thế trong giao dịch khi mà không thể tham gia giao dịch trong một hoàn cảnh bình đẳng. Lợi dụng sự bất bình đẳng đó thì anh tài xế T đã đưa ra mức giá 3 triệu cho một quãng đường chỉ 4 km. Chính là sự bất công bằng, trong khi giá bình thường thì chỉ có 100 đến 300 nghìn cho quãng đường tương tự. Như vậy, điều kiện mà tài xế đưa ra đã tăng trách nhiệm trả tiền cho người nhà bệnh nhân so với giá thông thường, giá thị trường trong một hoàn cảnh bất bình đẳng như tôi đã trình bày ở trên. Thì đây chính là cái căn cứ mà khiến giao dịch vô hiệu do vi phạm điều cấm theo quy định tại điều 117.1C và điều 123 Bộ luật dân sự 2015. Vâng, cảm ơn chị. Thì là một lần nữa thì là chúng tôi không đồng ý với cả cái quan điểm là vô hiệu do vi phạm điều cấm tại điều 117 và 123 của Bộ luật dân sự 2015. Tại vì là như chúng tôi đã trình bày từ trước đây thì là chúng ta đều biết rằng là cái điều 117 và 123 thì có nói rằng là một cái giao dịch dân sự mà có mục đích hay nội dung vi phạm điều cấm thì là bị vô hiệu. Tuy nhiên ở trong cái giao dịch này thì chúng ta thấy rằng là cái mục đích của giao dịch là gì? Mục đích là tài xế sẽ chở người bệnh đến bệnh viện. Còn về nội dung thì đây là một cái hợp đồng cung cấp dịch vụ vận chuyển mà một bên là có trách nhiệm là đưa cái người bệnh từ cái điểm A đến điểm B và người bệnh thì có trách nhiệm là trả công với cái giá là hai bên đã thỏa thuận. Chính vì thế nên là chúng tôi thấy rằng là cả mục đích và nội dung thì đều không vi phạm pháp luật, nên là không có căn cứ để mà tuyên vô hiệu theo điều 117. Thế còn cái luận điểm thứ hai mà bên nguyên đơn nói là yêu cầu tuyên vô hiệu là bởi vì vi phạm cái điều cấm tại cái khoản 3 điều 406 về điều kiện giao dịch chung phải đảm bảo sự bình đẳng giữa các bên, thì là chúng tôi xin trả lời như sau. Thì chúng tôi cũng không đồng ý với cả cái luận điểm này bởi vì một số những lý do. Thứ nhất là chúng tôi cho rằng là cái giao dịch này không rơi vào phạm vi điều chỉnh của điều 406 của Bộ luật dân sự, bởi vì điều 406 thì chỉ áp dụng đối với cả điều kiện giao dịch chung, tức là điều khoản ổn định do một bên công bố để áp đặt chung cho các bên được đề nghị giao kết hợp đồng, mà thực chất đây là cái quy định được đặt ra để bảo vệ những cái quy định khi mà có hợp đồng mẫu hay hợp đồng chung mà một bên đặt ra và cái bên còn lại thì chỉ có việc là chấp nhận hoặc là không chấp nhận cái giao dịch đấy. Thế còn trong trường hợp này thì cái điều khoản giá mà chúng ta đang tìm hiểu là một cái điều khoản mà đã được hai bên thỏa thuận. Thế nên là chúng tôi cho rằng là không phải một cái điều kiện giao dịch chung và không áp dụng cái điều 406. Thứ hai nữa là cho dù là có áp dụng điều 406 thì chúng tôi vẫn quan niệm rằng là đây là một cái giao dịch mà đã đảm bảo yếu tố công bằng của hai bên. Bởi vì công bằng hai bên sẽ được đảm bảo khi mà các bên không bị lừa dối, đe dọa và tự nguyện tự chủ trong việc đưa ra quyết định của mình. Chúng tôi cho rằng là đấy là cái ý nghĩa của cái điều khoản này, chứ không phải là công bằng là để đảm bảo rằng là cái giá trị của các nghĩa vụ mà các bên trao đổi cho nhau là tương đương với giá thị trường. Chúng tôi cho rằng là pháp luật không hướng tới cái việc bảo vệ về cái giá trị của cái vật trao đổi. Thế nên là mới có chuyện là mua rẻ bán đắt và một cái thỏa thuận về giá cả là cái chuyện bình thường, thuận mua vừa bán, không có yếu tố lừa đảo đe dọa, như vậy là công bằng. Quan trọng hơn cả và là luận điểm cuối cùng thì chúng tôi cho rằng là điều 406 là điều khoản mang tính định hướng chứ không phải là điều cấm.
tức là những quy định mà pháp luật không cho phép chủ thể thực hiện một hành vi nhất định. Lý do chúng tôi nói rằng cái điều 406 là điều khoản mang tính định hướng, bởi vì là chúng ta thấy rằng là ở cuối cái điều 406.3 thì quy định rằng là trừ trường hợp các bên có thỏa thuận khác, tức là các bên có thể thỏa thuận khác đi, và đây chỉ là quy định mang tính định hướng. Nếu các bên không có thỏa thuận gì khác đi thì điều 406.3 sẽ được áp dụng. Còn nếu mà các bên tự nguyện, tự chủ động trong việc thỏa thuận đàm phán để thay đổi thì các bên có thể thỏa thuận khác đi khỏi cái điều định hướng ở trong điều 406. Chính vì thế nên là chúng tôi cho rằng là đây không phải là một quy định mà buộc các bên phải làm. Nói cách khác, điều 406 không phải là một điều cấm, và cho dù các bên trong giao dịch có một cái nội dung hoặc mục đích vi phạm điều 406 cũng không phải là vi phạm điều cấm, và do vậy nên là chúng tôi cho rằng là không có căn cứ để nói rằng là đây là một cái giao dịch vi phạm điều cấm của pháp luật, và do vậy nó vô hiệu theo điều 117.1C và điều 123 của Bộ luật dân sự. Dạ vâng, thưa tòa, ngoài vi phạm điều kiện giao dịch chung mà chúng tôi coi là điều cấm, thì giao dịch này còn vi phạm một điều cấm của luật khác, cụ thể ở đây là khoản C điểm 2 điều 10 của luật giá năm 2012 quy định cấm lợi dụng dịch bệnh để định giá mua, giá bán hàng hóa dịch vụ bất hợp lý. Như chúng ta đã biết, tình hình dịch bệnh Covid diễn ra rất phức tạp ở thành phố Hồ Chí Minh. Số người nhiễm Covid do dịch bệnh lây lan đã lên đến con số hàng nghìn người một ngày và chưa có dấu hiệu suy giảm. Xe cứu thương thì chạy suốt ngày và không có thời gian nghỉ ngơi. Những người bệnh có triệu chứng mệt mỏi, khó thở thì cần được xét nghiệm và chăm sóc y tế gấp để cấp cứu, cứu chữa kịp thời trong trường hợp nhiễm bệnh và đồng thời để tránh lây lan dịch bệnh. Nhưng tài xế T đã lợi dụng tình hình dịch bệnh lúc đó, lợi dụng nhu cầu xe cứu thương tăng cao để ép giá, nâng giá vận chuyển người bệnh lên mức bất hợp lý với mặt bằng giá thị trường, dao động ở mức chỉ 100 đến 300 km cho khoảng cách 4 km, nhưng anh đã nâng giá lên thành 3 triệu. Việc giao kết hợp đồng như vậy chính là vi phạm điều cấm của luật và là căn cứ xác đáng để chúng tôi yêu cầu tòa tuyên giao dịch vô hiệu theo điều 117C và điều 117C khoản 1 và theo điều 123 Bộ luật dân sự 2015 ạ. Vâng ạ, về cái luận điểm thứ ba là giao dịch này thì vi phạm điều cấm ở đây. Điều cấm ở đây là điều 10 của luật giá năm 2012. Thì chúng tôi cũng không đồng ý với một số những cái luận điểm như sau. Thứ nhất thì là chúng tôi cho rằng là cái giao dịch này không rơi vào cái trường hợp mà bị cấm ở trong điều 10 của luật giá năm 2012. Điều 10 của luật giá thì quy định là cấm cái hành vi lợi dụng tình hình để định giá mua, giá bán hàng hóa dịch vụ. Tuy nhiên chúng tôi cho rằng là cái trường hợp này định giá bán, giá mua là ngăn cản những cái trường hợp mà một bên có khả năng xác định ra cái giá bán, giá mua. Ở đây thì chúng tôi có thể thấy rằng là đa phần là rơi vào cái trường hợp là hợp đồng là hàng tiêu dùng của một bên có cái bán rất là nhiều cái hàng hóa ra dịch vụ ra thị trường và người mua là không có cái lựa chọn hay có cái khả năng để mà đàm phán với cả bên bán hàng hoặc là bên cung cấp dịch vụ. Tuy nhiên trong trường hợp này thì chúng tôi cho rằng là đây là một cái giao dịch mà có thỏa thuận và hai bên đã đàm phán với nhau về giá và thống nhất với nhau về giá, chứ không phải là trường hợp là được định giá mua, giá bán như là quy định ở trong cái điều 10 của luật giá. Và bên lái taxi cũng không phải là một bên độc quyền. Gia đình bệnh nhân cũng hoàn toàn có những cái lựa chọn khác ở trên thị trường. Chính vì thế nên là ở đây không phải là một cái giao dịch mà bên bán có thể định giá mua, giá bán hàng hóa dịch vụ. Và chính vì thế nên là chúng tôi cho rằng là cái luận điểm thứ nhất của chúng tôi thì là cái giao dịch mà chúng ta đang xem xét ở đây không rơi vào trường hợp là điều chỉnh của điều 10 của luật giá năm 2012. Luận điểm thứ hai thì cho rằng cho dù là rơi vào trong cái phạm vi điều chỉnh của điều 10 của luật giá thì chúng tôi cũng không đồng ý cái việc định giá ở đây là bất hợp lý, bởi vì cái hành vi mà bị cấm ở trong
trong khoản C điểm 2 của điều 10 là định giá bất hợp lý. Tuy nhiên thì chúng tôi cho rằng là khi mà hai bên đã có cái cơ hội để đàm phán và thỏa thuận trên cơ sở tự nguyện thì cái mức giá mà hai bên đạt được chính là mức giá hợp lý. Khi mà xem xét cái tính hợp lý hay không hợp lý thì chúng ta cần đặt trong cái hoàn cảnh cụ thể của cái tình huống mà các bên đang đàm phán. Ở đây là tình huống cụ thể là thành phố đang bị phong tỏa và tài xế thì chấp nhận một cái rủi ro rất lớn là phải nhiễm bệnh. Thế nên là chúng tôi cho rằng là thử hỏi ở trong chúng ta ở đây thì ai sẵn sàng chở một cái người bệnh không quen biết để đi ở trong thành phố với cái nguy cơ là mình bị nhiễm bệnh với giá là 3 triệu. Thế nên chúng tôi cho rằng là không có cái căn cứ để nói rằng là cái giao dịch ở đây là giao dịch bất hợp lý. Thứ ba và cuối cùng là cái lý do cuối cùng nhưng mà lý do quan trọng nhất thì chúng tôi cho rằng là cho dù hay là giả sử là có cái hành vi vi phạm cái khoản 2 điều 10 của luật giá thì đây là một cái vi phạm hành chính và sẽ bị xử lý theo cái nghị định 109/2013 của chính phủ về xử phạt các vi phạm hành chính trong lĩnh vực giá. Và trong cái nghị định này thì chính phủ cũng đã quy định đầy đủ các cái chế tài để xử phạt, bao gồm cả là xử phạt trong các cái hành vi trong điều 10 của luật giá. Và chế tài ở đây có thể là những cái chế tài rất là nghiêm khắc của pháp luật, lên đến vài chục triệu đồng. Và nếu mà trong cái trường hợp là một cái anh lại tài xế taxi mà bị vi phạm cái quy định này thì có thể bị chịu trách nhiệm với những cái chế tài như thế. Tuy nhiên thì chúng tôi không hề thấy rằng là Nghị định 109/2013 có quy định về chế tài liên quan đến cái hợp đồng mà có hành vi vi phạm cái khoản 2 điều 10 của luật giá. Trên thực tế thì chúng ta đều thấy rằng là không phải khi nào mà một cái hoạt động trong việc là ký kết thực thi hợp đồng vi phạm pháp luật thì đều dẫn đến hợp đồng vô hiệu. Như ở phần trước tôi đã trình bày một cái việc như là tài xế bóp còi hay là không nộp thuế hay là chở quá số người. Và trên thực tế thì chúng ta cũng thấy rằng là đã có những cái vụ việc được tòa án xem xét và cái kết luận của tòa án thì đều có cho chúng ta thấy khẳng định một lần nữa là cái nhận xét đấy là đúng. Tức là không phải khi nào thì hợp đồng có một cái nội dung hay mục đích vi phạm điều cấm đều bị coi là vô hiệu. Cụ thể thì là có một số những cái ví dụ như là khi mà hai doanh nghiệp Việt Nam quy định giá hợp đồng bằng ngoại tệ nhưng mà thanh toán bằng đồng Việt Nam, thì khi mà quy định giá bằng đồng ngoại tệ thì đây đã là một cái vi phạm pháp luật về pháp lệnh ngoại hối. Tuy nhiên thì cái tòa án đã nhận định rằng đây là một cái vi phạm hành chính và phải chịu xử lý về vi phạm hành chính, có thể là rất là nhiều. Chúng ta đều biết rằng là có thể bị xử phạt đến 500 triệu đồng, nhưng mà tòa án cho rằng cái giao dịch đó thì vẫn không vô hiệu. Tương tự thì ví dụ những cái giao dịch mà hai bên có mua bán bất động sản, việc mua bán là thực tế, tuy nhiên là khai giá thấp xuống với mục đích là trốn thuế, thì tòa án cũng cho rằng là đây là một cái giao dịch mà phải nộp thuế đầy đủ, chịu những cái chế tài về trốn thuế nhưng mà không có bị vô hiệu. Chính vì vậy nên là chúng tôi cho rằng là cho dù là bên bị đơn có cái hành vi vi phạm cái khoản 2 điều 10 của luật giá đi chăng nữa thì đây cũng là một hành vi vi phạm hành chính và phải bị xử lý theo cái nghị định 109, chứ không có cái căn cứ thuyết phục để xác định là hợp đồng có giá hàng hóa dịch vụ vi phạm cái điều 10 của luật giá, và do vậy thì vô hiệu trên cơ sở là vi phạm điều cấm. Dạ vâng ạ. Sau khi luật sư bên tài xế nói như vậy thì chúng tôi cũng có một số cái luận điểm phản bác như sau ạ. Thứ nhất là về việc áp dụng luật giá thì theo như chúng tôi biết, theo như chúng tôi nghiên cứu thì luật giá cũng có thể áp dụng ở trong trường hợp này, và như thế thì cái điều 10 cũng sẽ điều chỉnh cái giao dịch giữa người nhà bệnh nhân và tài xế. Ngoài ra thì luật giá cũng không có quy định nào là quy định ở khoản 10 thì cũng không có quy định nào yêu cầu là cái mặt hàng đấy phải là mặt hàng thiết yếu, nên chúng tôi cho rằng là cái điều 10 vẫn được áp dụng. Thứ hai là về việc giao dịch này có tự nguyện hay không thì tại thời điểm giao kết thực hiện, người nhà bệnh nhân đang ở trong một cái hoàn cảnh
người nhà và bệnh nhân đã đang ở trong một hoàn cảnh nguy hiểm đến tính mạng. Lúc đó gia đình người bệnh không có một cái sự lựa chọn nào khác và bắt buộc phải lựa chọn cái dịch vụ là với giá quá cao như vậy. Mặc dù tình trạng dịch bệnh căng thẳng, rủi ro lây nhiễm rất cao, đúng là như vậy. Tôi cũng đồng ý với ý kiến của anh, nhưng mà không thể vì thế mà nâng giá dịch vụ lên gấp nhiều lần so với giá thị trường được. Đấy chính là hành vi trục lợi, không chính đáng, là hành vi bị cấm theo luật quy định. Thứ ba là chúng tôi không phủ nhận hành vi của tài xế là vi phạm hành chính. Đúng là anh đã nộp phạt hành chính. Tuy nhiên, chúng tôi thấy rằng giao dịch giữa hai bên là giao dịch dân sự, được điều chỉnh bởi các quy định của luật dân sự. Bộ luật dân sự cũng có quy định rõ là giao dịch dân sự sẽ bị vô hiệu nếu nội dung của giao dịch vi phạm điều cấm của luật, mà điều cấm ở đây được quy định trong luật giá. Tài xế đã vi phạm điều cấm đó. Chính vì vậy, giao dịch này vô hiệu với căn cứ cụ thể tại Điều 117 khoản 1C, Điều 123 Bộ Luật Dân sự 2015 và tại Điều 10 của luật giá. Thứ tư, chúng tôi thấy rằng tòa ra quyết định trong mỗi bản án sẽ căn cứ vào tình tiết vụ việc, và như vậy thì bản án chỉ có giá trị tham khảo, không bắt buộc tòa phải tuân theo. Tòa chỉ phải tuân theo những quy định những quy định mà pháp luật có đề cập. Nên chúng tôi không đồng ý với việc dẫn chứng ví dụ của bên bị đơn. Chúng tôi xin kết thúc luận điểm của mình. Bên anh Trung có muốn phản bác gì luận điểm cuối cùng của bên đơn về vấn đề này không? Trước khi tôi có một số câu hỏi. Mình nghĩ rằng là các bên đã có cái cơ hội để trình bày đầy đủ, cho nên là chúng tôi xin không có thể bổ sung thêm cái luận điểm gì nữa vào cái phần trình bày của mình. Vâng, vậy thì có một câu hỏi tôi cũng xin đề nghị anh để đưa ra ý kiến. Câu hỏi từ phía chúng tôi đó là việc rằng là liệu rằng là chúng ta chỉ nên xem xét vụ việc này ở một góc độ cụ thể, đó là việc rằng lúc mà thỏa thuận lên xe cứu thương đó, người nhà bệnh nhân có biết đây là xe cứu thương chui hay không? Nếu biết là xe cứu thương chui, tại vì rõ ràng là một cái phản ứng rất là thông thường trong xã hội rằng là tôi gọi xe chở người bệnh thì đấy phải là xe cứu thương, còn nếu không phải xe cứu thương thì đương nhiên tôi sẽ không gọi ông xe tải là chở người bệnh làm gì cả, tôi sẽ chỉ gọi xe cứu thương. Rõ ràng đây anh chắc là hành vi lừa dối, tại vì rằng là nếu mà tôi nhận ra điều đó không phải là một xe cứu thương chui thì chắc chắn là tôi sẽ từ chối cái giao dịch đó, và như vậy rằng là đấy bản chất của việc là tôi tham gia vào giao dịch đó là việc là cái xe cứu thương là xe cứu thương chui. Đề nghị anh là làm rõ hơn một số ý kiến liên quan đến cái quan điểm này. Vâng ạ, cảm ơn tòa. Tại vì là trước hết là phải xác định là trong cái phiên làm việc hôm nay thì như là tòa đã xác định ngay từ đầu thì chúng ta sẽ chỉ bàn về vấn đề là vô hiệu do vi phạm điều cấm. Thế nên là chúng tôi sẽ không trao đổi về cái vấn đề là cái căn cứ là vô hiệu do lừa dối. Chúng ta đều biết thì là cái căn cứ do vi phạm lừa dối là một cái điều khoản khác ở trong Bộ Luật Dân sự, điều 127. Thế nó cái căn cứ và cái tình tiết của nó đều khác với cả cái vấn đề là vô hiệu do vi phạm điều cấm. Vô phạm điều cấm là vi phạm do những cái chế định mà bảo vệ cái lợi ích của cộng đồng mà luật quy định ra. Thế còn ở đây thì nếu mà nói về vô hiệu do lừa dối thì đấy sẽ là một cái câu hỏi như anh đặt ra đấy. Nó là một câu hỏi của question of fact là có cái vấn đề lừa dối hay không, đúng không? Khi mà bệnh nhân thuê xe thì người ta có biết hay không? Biết hay buộc phải biết. Người ta lên mạng, người ta tìm hiểu là người ta gọi đến các bệnh viện không trả lời, xong người ta lên mạng, người ta tìm ra một cái số, xong gọi đến, xong rồi với một cái bác chả mặc quần áo của trong ngành gì cả, đi đến và mặc cả ngã giá 3 triệu, 3,5 triệu, và xe không phải là xe của một cơ sở y tế dán logo tùy tiện như thế, thì người ta có biết hay buộc phải biết đấy là xe gọi là xe chở lậu hay không. Nhưng mà tôi nghĩ rằng là trong cái phạm vi của cái phiên làm việc hôm nay thì chúng ta sẽ tập trung vào cái vấn đề là vi phạm điều cấm và không tập trung vào cái lừa dối. Cảm ơn cái phần giải thích của anh. Tôi sẽ đợi cái giải thích kỹ hơn của anh trong cái buổi tiếp theo liên quan đến việc vi phạm do lừa dối. Vậy thì để có thể là làm rõ hơn trước khi mà tôi cân nhắc thì tôi xin tóm tắt lại cái hiểu biết của tôi một cách rất ngắn gọn như anh đã trình bày
rất hay trong buổi ngày hôm nay. Vậy thì cái hợp đồng, bất cứ một hợp đồng nào theo Bộ luật dân sự sẽ chỉ vô hiệu do vi phạm điều cấm nếu một cái quy định nào đó của hệ thống luật của chúng ta nói rằng là việc vi phạm sẽ dẫn đến vô hiệu cái hợp đồng. Còn ngược lại, đối với cả những cái liên quan đến luật giá hay là cụ thể luật giá chẳng hạn, vì luật giá không nói rõ việc rằng vi phạm luật giá sẽ dẫn đến vô hiệu hợp đồng, cho nên hợp đồng nó sẽ không vô hiệu. Còn cái việc rằng là phạt xử phạm vi phạm hành chính thì đấy là việc cơ quan nhà nước, thì tôi sẽ xin nhường lại cho phía cơ quan nhà nước người ta giải quyết. Có đúng là tôi hiểu cái ý kiến của anh là như vậy hay không ạ? Anh làm rõ vấn đề đấy lần nữa. Báo cáo anh Hiếu là đấy là cái vấn đề phức tạp hơn là như thế. Với cái luật thực định hiện tại thì là không có căn cứ để mà trả lời câu hỏi của anh. Rất tiếc là như vậy. Chúng ta đều biết rằng là các cái luật thực định khi mà ban hành ra, ngoại trừ Bộ luật dân sự và luật thương mại, thì các cái luật đều được ban hành ra để điều chỉnh một cái nhóm hành vi nào đó. Ví dụ luật thuế là điều chỉnh hành vi về thuế, điều chỉnh luật giao thông đường bộ là điều chỉnh về hành vi vi phạm giao thông, và Bộ luật hình sự là các cái tội phạm mà ở mức cần phải xử lý hình sự. Các quy định này không được đặt ra để giải quyết vấn đề hợp đồng cũng như là hiệu lực pháp luật của hợp đồng. Chính vì thế nên không thể trông đợi hay kỳ vọng hay là giải thích để mà hiểu được cái ý chí của nhà làm luật trong những cái quy định pháp luật đó là có nói đến cái hiệu lực pháp luật của một cái giao dịch khi mà bị vô hiệu, khi mà xâm phạm các cái chế tài đó. Tuy nhiên, chúng ta cũng có thể thấy được ngay rằng là sẽ có những cái hành vi vi phạm pháp luật mà mặc nhiên nó bị vô hiệu. Ví dụ vi phạm những cái quy định ở trong Bộ luật hình sự. Nếu mà bây giờ tôi với anh mà có một cái thỏa thuận mua bán một khẩu súng chẳng hạn, mua bán ma túy chẳng hạn, thỏa thuận để phạm tội chẳng hạn, thỏa thuận để cản trở công lý chẳng hạn, thì tôi tin rằng là không ở đâu có quy định về việc là hậu quả của cái giao dịch đó đứng từ góc độ hợp đồng. Góc độ pháp luật hình sự hay là góc độ luật hành chính thì sẽ phải chịu cái chế tài. Tuy nhiên tôi và anh đều tin chắc 100% là ở bất kỳ một cái nền pháp luật nào thì đều coi cái giao dịch đó là giao dịch vô hiệu và không được thực thi. Tuy nhiên chúng ta cũng thấy rằng là có những vô vàn những cái giao dịch khác mà như là tôi đã trình bày là nó cũng có mục đích và nội dung cũng vi phạm một cái quy định nào đấy của pháp luật. Tuy nhiên chúng ta đều hiểu rằng và đều cảm thấy rằng là sẽ là vô lý hoàn toàn nếu mà từ cái vi phạm đó mà tòa tuyên là cả cái giao dịch đều bị vô hiệu. Thế thì đấy, câu hỏi đặt ra cho chúng ta ngày hôm nay, bởi vì tôi cho rằng là cái câu chuyện mà cái bài tập tình huống ngày hôm nay, tôi xin phép là trình bày cái tổng kết của cái buổi ngày hôm nay luôn, gọi là vượt ra ngoài cái phần trình bày luôn. Và bởi vì là tôi nghĩ là cái phần trình bày thì đến đây đã là kết thúc, và rất là cảm ơn hai bạn là Nga và Thu Anh làm rất là tốt, và mình nghĩ rằng có một cái buổi trao đổi rất là thú vị. Thì là xin phép là có một số những ý kiến để mà tổng kết lại cái phần trao đổi ngày hôm nay. Vì cái ngày hôm nay thì là như các bạn đều thấy là không tập trung vào cái phách của cái vụ việc, cũng như là tranh luận về ai đúng ai sai, hay là cái tập trung về cái câu chuyện lừa dối hay là đạo đức xã hội. Đó không phải là cái mà chúng tôi hướng đến ngày hôm nay. Hôm nay là chúng tôi nghĩ rằng là đây là một cái câu chuyện để mà qua đó chúng tôi thấy chúng ta chia sẻ với nhau về một cái chủ đề rất là thú vị, rất là quan trọng, nhưng chúng tôi cho rằng là còn đang bị bỏ ngỏ trong pháp luật Việt Nam liên quan đến cái chế định là giao dịch dân sự vô hiệu do vi phạm điều cấm. Đâu là ý nghĩa thực sự cũng như là cái giới hạn của cái chế định tự do thỏa thuận? Các bên tự do đấy, nhưng mà tự do đến đâu? Có phải tự do là vô cùng hay không? Hay là tự do cho đến khi mà có một cái thông tư nói rằng là tôi hạn chế cái tự do của anh? Hay là có một cái tự do cho đến khi mà có một cơ quan có thẩm quyền như là
ủy ban nhân dân xã hay là một cái chiến sĩ công an ở giao thông nói rằng là tôi hạn chế cái tự do của anh, thì đâu là ý nghĩa và cái giới hạn của cái tự do thỏa thuận. Cái thứ hai nữa ấy, là như là ban nãy khi mà cái lập luận của mình gọi là ví dụ thôi về cái phân tích cái cách hiểu của cái điều 406 của Bộ luật dân sự, thì là đặt ra một cái câu hỏi về cách hiểu và cách giải thích của cái điều 117.1C và 123 của Bộ luật dân sự về điều cấm của luật. Chúng ta đang nói ở đây là vi phạm điều cấm của luật. Vậy thì điều cấm của luật là cái gì? Là luật hay là văn bản dưới luật hay là các chủ trương chính sách, đường lối mà không được quy định trong một cái văn bản quy phạm pháp luật nào cụ thể thì là có coi là điều cấm của pháp luật hay không. Nếu mà bây giờ là chúng ta có một cái chủ trương về đại đoàn kết dân tộc chẳng hạn, chủ trương về là toàn dân là thực hiện chống dịch như chống giặc chẳng hạn, vi phạm cái chủ trương đấy, vi phạm cái đường lối đấy, mặc dù là chưa được quy định cụ thể trong một cái văn bản quy phạm pháp luật nào, chứ đừng nói đến là quy định ở trong luật, thì có gọi là vi phạm điều cấm của luật hay không? Ngoài ra thì có những cái vấn đề ở trong được coi là nguyên tắc cơ bản của pháp luật. Nếu mà vi phạm các nguyên tắc đó thì có vi phạm cái điều cấm của luật hay không? Hoặc là các giá trị cơ bản hoặc quan trọng trong việc bảo vệ cái lợi ích cộng đồng. Ở đây là chúng ta biết đến cái khái niệm là lợi ích cộng đồng, cái public interest, hoặc là an ninh an toàn của cộng đồng là public security, và cái giá trị là đạo đức xã hội, public morality. Thì đấy là những cái mà trong một cái xã hội văn minh, một cái xã hội mà được thiết lập như xã hội của chúng ta, thì là những cái lợi ích như vậy, public interest, public security và public morality cũng là những cái giá trị mà pháp luật hướng tới và bảo vệ. Thế thì nếu mà dù là chưa được quy định, chưa được luật hóa trong một cái văn bản luật, thì vi phạm những cái order mà để bảo vệ những cái interest, những cái security như vậy, thì có coi là vi phạm điều cấm của luật hay không? Thì đấy là cái câu hỏi thứ hai. Cái câu hỏi thứ ba nữa là khi mà giống như là cái tình huống mà tôi lấy để mà nói về cái việc mà phân tích cái mục đích nội dung của một giao dịch bị cấm, thì làm thế nào để có thể xác định được là đâu là cái mục đích nội dung của một giao dịch bị cấm? Nếu mà giao dịch có nhiều mục đích, có nhiều nội dung, thì chỉ một mục đích hay một nội dung vi phạm điều cấm thì giao dịch có bị vô hiệu hay không? Ví dụ như là ban nãy là chúng ta đã thấy được cái ví dụ khi mà một cái hợp đồng lập ra với mục đích là trốn thuế, tức là không có cái giao dịch gì cả, chỉ có lập ra để trốn thuế, thì đấy là cả cái giao dịch, cả cái mục đích của cái giao dịch đó. Tuy nhiên nếu mà cái giao dịch là mua bán là vẫn có thực, nhưng mà cái điều khoản giá được thay đổi với cái mục đích là trốn thuế, thì cái giao dịch đó hiện tại chúng tôi hiểu và có một số những cái case, có một số những cái bản án thì tòa lại không coi là vi phạm, mà không coi là bị vô hiệu. Chính vì thế nên là đặt ra một câu hỏi là xác định cái mục đích và nội dung của giao dịch mà vi phạm điều cấm là như thế nào. Nếu mà có phải là khi mà cái mục đích và nội dung vi phạm điều cấm không phải là cái phần quan trọng hay phần cốt lõi của giao dịch thì không bị vi phạm, hay là xác định liên quan đến ý chí chủ quan và nhận thức của các bên khi mà có cái nội dung và mục đích đó, thì đâu đó những cái bản án của tòa đã đề cập những vấn đề đó, nhưng mà hoàn toàn là phần việc diễn giải của tòa. Chứ còn nếu mà dựa trên cái quy định hiện tại của điều 117.1 và điều 123 thì không thể hiện được những cái điều đó, không cho phép chúng ta có cái căn cứ để mà đánh giá về cái đâu là mục đích nội dung vi phạm điều cấm dẫn đến vô hiệu, và đâu là trường hợp mục đích nội dung vi phạm mà không dẫn đến vô hiệu. Ngoài ra thì chúng ta cũng thấy rằng là không phải là chỉ là khi mà có mục đích và nội dung vi phạm điều cấm thì mới có thể bị vô hiệu, mà trên thực tế là cái cách thức thực hiện hợp đồng mà vi phạm điều cấm cũng có thể dẫn đến vô hiệu. Ví dụ như là một cái hợp đồng với cái mục đích là vận chuyển, nội dung là
một bên thì chuyên chở và một bên thì trả tiền, không có gì là vi phạm điều cấm cả. Nhưng mà cái cách thức thực hiện hợp đồng, tức là người lái xe ở đây là sử dụng một cái xe không có đăng ký, lái xe thì không có bằng, đi trên đường thì vi phạm luật giao thông. Như vậy thì câu hỏi đặt ra là có vô hiệu không? Thì hiện tại là cái quy định hiện tại là cũng không xử lý vấn đề đấy. Và cái điểm cuối cùng mà chúng tôi muốn chia sẻ thông qua cái bài trình bày cái câu chuyện ngày hôm nay, cái điểm cuối cùng nhưng mà cũng là cái điểm mà quan trọng nhất ý, là trong cái quá trình đàm phán, ký kết và thực hiện hợp đồng thì có thể có một hoặc một vài những cái nội dung, mục đích hoặc cách thức thực hiện hợp đồng vi phạm pháp luật. Điều đấy là việc mà hoàn toàn có thể xảy ra và trên thực tế là khá phổ biến. Tuy nhiên thì chúng ta cũng thấy rằng là thực tế xét xử cũng như là suy luận logic thì không phải trường hợp nào có một cái mục đích và nội dung vi phạm điều cấm cũng dẫn đến hợp đồng vô hiệu. Tôi nghĩ rằng là đấy là một cái mà suy luận tương đối hợp lý và thực tế xét xử cũng đã chứng minh cái suy luận đấy. Vậy thì câu hỏi đặt ra cho những người làm nghề luật, hành nghề luật như là chúng ta ở đây thì đâu là cái căn cứ, đâu là cái test để có thể xác định được một cái hợp đồng có vi phạm điều cấm mà bị vô hiệu, và đâu là cái hợp đồng có vi phạm điều cấm nhưng không vô hiệu. Và một câu hỏi khác thú vị không kém được đặt ra là cái quy định hiện tại của cái điều 117 cũng như là 123 về vô hiệu do vi phạm điều cấm, liệu đã hợp lý chưa? Liệu đã đầy đủ chưa? Thì cái tình huống ngày hôm nay mới chỉ dừng ở mức là đặt ra cho chúng ta những cái câu hỏi như thế để suy nghĩ thêm. Thì phụ thuộc vào cái sắp xếp của ban tổ chức, anh Hiếu và anh Hợp, thì là chúng tôi là sẵn sàng là sẽ có một hoặc hai cái buổi trao đổi tiếp theo nữa về những câu hỏi mà chúng ta đã đặt ra ngày hôm nay. Để giải đáp được những câu hỏi đặt ra ngày hôm nay là nhìn từ góc độ của pháp luật Việt Nam hiện hành cũng như là nhìn từ góc độ của pháp luật so sánh. Hai cái trường phái chính là common law, cái luật của Anh và Mỹ, và cái luật của châu Âu lục địa, luật La Mã, luật của Đức, luật của Pháp, để mà tìm hiểu, làm sáng tỏ những câu hỏi mà chúng ta đặt ra ngày hôm nay. Thì đấy là cái phần mà chia sẻ của chúng tôi. Thì là bây giờ là xin là anh Hiếu là mở cái diễn đàn cho các bạn là đặt cái câu hỏi hay là cái phần comment hay đóng góp, phân tích hay là chia sẻ của các bạn liên quan đến chủ đề ngày hôm nay. Cảm ơn anh Trung, rất hay, rất thú vị. Hôm nay là chính ra là ban đầu là ban tổ chức định làm một cái survey, một cái poll nho nhỏ để mọi người có thể đưa ra cái ý kiến, nhưng mà vì lý do kỹ thuật chưa làm được thì mình xin hỏi câu hỏi rất đơn giản. Theo các bạn, sau khi nghe phần trình bày chi tiết của anh Trung thì người tài xế taxi có phải trả lại tiền cho gia đình bệnh nhân không? Một câu hỏi rất đơn giản thôi. Bạn nào đồng ý là có thì bạn thử giơ tay xem, có được không? Các bạn là quan tòa ngày hôm nay rồi, là nghe ý kiến đại diện phía người tài xế là anh Trung trình bày rất rõ ràng, là rất hấp dẫn từ đầu buổi đến giờ. Thì bạn nào đồng ý là người tài xế sẽ phải trả lại tiền cho gia đình bệnh nhân thì các bạn có thể đưa ra một ý kiến, chỉ sử dụng chức năng giơ tay thôi, mình chỉ yêu các bạn giơ tay thôi. Có nào nếu các bạn muốn có ý kiến thì các bạn có thể bật mic, hoặc các bạn có thể đặt câu hỏi phần chat box tùy các bạn. Nhưng mà trước tiên thì là câu hỏi là theo các bạn thì ông tài xế có phải trả lại tiền hay không? Có thì giơ tay, rất đơn giản đấy, thì là để giơ tay. Vẻ là 4 người trong tổng số 57 người trên diễn đàn của chúng ta ngày hôm nay. Trong đó có bao gồm anh Hợp Đạo. Cái đây là người tài xế phải trả lại tiền, không hiểu là anh Hợp Đạo có muốn có ý kiến cụ thể gì hơn về cái buổi ngày hôm nay không? Chỉ có 4 bạn diễn đàn chúng ta, coi như là kết quả chung cuộc là 4 bạn đồng ý rằng là người tài xế sẽ phải trả lại tiền.
Và đấy chính là 4 người nghĩ rằng là tất cả những lập luận ngày hôm nay của anh Trung là không có ý nghĩa gì. Đại khái này. Rõ ràng là hợp đồng có vấn đề ở đâu thì là tùy, đúng không? Vấn đề ở đâu thì là có thể chưa biết, nhưng mà rõ ràng là có vấn đề và người tài xế phải trả lại tiền. Có bạn Nguyễn Văn Long hay là Văn Long hay Nguyễn Văn Long thì bạn mình xin mời bạn có ý kiến, hay là bạn có muốn có ý kiến không? Thêm một bạn, 5 bạn. Biết anh Hợp có trên diễn đàn anh có thể có cái ý kiến, anh Hợp có một ý kiến gì về điểm này không ạ? Anh có đây, nhưng mà hiện nhị thì Dư cũng vừa bật camera lên, có phải Dư có ý kiến gì không Dư? Đừng nói cho Dư đi. Dạ, cái này thật ra em thì cũng quan điểm về phía của anh Trung là nếu mà xét ở góc độ pháp lý thì em nghĩ là để mà quy cái này vào điều cấm để từ đấy cho rằng hợp đồng vô hiệu rất là khó. Tuy nhiên thì em chỉ có nhìn ở góc độ nó rộng hơn một tí, nó khỏi nằm ngoài cái khuôn khổ của vụ việc, thì em nghĩ là tại vì luật thì ngoài các quy định pháp luật thì có thể là mình trên thực tế thì một vụ việc sẽ bị ảnh hưởng bởi những cái phạm vi và mặt đạo đức nữa, thì có thể cái việc cái ông tài xế trong tình huống này ông phải trả lại tiền thì vì lý do là đạo đức và bị chỉ trích từ dư luận, chứ còn thật ra mà nếu mà căn cứ vào quy định của pháp luật mà cụ thể trong giới hạn của cái nội dung mình trao đổi ngày hôm nay là vi phạm điều cấm thì thật ra em nghĩ là nó cũng không vi phạm điều cấm. Thì về vấn đề này thì em nhớ là hồi xưa là em khi mà còn sinh viên em có đọc sách của thầy Hoàng Thơ Liên, lúc đấy là thứ trưởng của Bộ Tư pháp, thì cũng có các phân tích về cái trường hợp nào được coi là điều cấm của quy định pháp luật. Thì những cái vấn đề mà thầy Hoàng Thơ Liên thời điểm đấy thầy đặt ra thì cũng giống như anh Trung vừa rồi anh đã đặt ra cho mọi người. Dạ em cảm ơn. Cảm ơn Sư. Okay. Anh xin bình luận và trả lời cái ý kiến của Dư vừa rồi, rất là hay. Tuy nhiên ý, thì trước hết là phải nói rằng là cái quan điểm của anh cũng như là quan điểm của các bạn trong buổi thảo luận hôm nay không phải nói lên rằng là anh tài xế có phải hay có nên trả lại tiền. Đấy không phải là câu hỏi của chúng ta ngày hôm nay, càng không phải là câu hỏi của pháp luật. Câu hỏi của pháp luật là đứng từ góc độ pháp luật, anh tài xế có phải trả lại, bởi vì đây là một cái giao dịch vô hiệu do vi phạm điều cấm. Và chính vì thế nên là anh nghĩ rằng là cái nhận xét như của Du ấy, đấy chính là cái điểm mà anh em mình phải làm nhiều hơn thế. Pháp luật phải đủ rõ để trả lời câu hỏi với một cái tình huống như vậy, đây có phải là một giao dịch vô hiệu hay không? Cho dù rằng là vô hiệu do vi phạm điều cấm hay vô hiệu do đạo đức, thì là cái quy định hiện tại đều đã đề cập đến vấn đề đấy. Vấn đề là cái quy định hiện tại nó có đủ rõ ràng, nó có đủ hợp lý, và đâu là cái test để xác định là như thế nào thì vi phạm điều cấm và khi nào vi phạm điều cấm thì dẫn đến vô hiệu. Pháp luật phải trả lời được câu hỏi đó, chứ không thể chỉ trông chờ vào cái gọi là cái ý thức về đạo đức nhiều khi rất là mơ hồ, hay là trông chờ vào dư luận xã hội nhiều khi rất cảm tính, đúng không? Đấy chính là cái thông điệp quan trọng nhất mà anh muốn chia sẻ với cả các bạn ngày hôm nay. Tức là pháp luật phải trả lời được câu hỏi đấy. Đấy mới là cái mục tiêu anh em mình hướng tới. Bởi vì đây là một cái chế định theo anh là căn bản, cốt lõi trong pháp luật dân sự liên quan đến hợp đồng. Nền tảng của pháp luật dân sự là tự do hợp đồng, tự do ý chí, và về nguyên tắc thì là pháp luật chỉ can thiệp khi mà pháp luật cần phải can thiệp, và một khi đã can thiệp thì phải chỉ rõ được đâu là cái test để xác định là trường hợp nào thì là vô hiệu và trường hợp nào thì không là vô hiệu. Chứ không thể nào mà gọi là anh em ta ở đây là gọi là niềm tin của xã hội về mặt pháp luật rồi, nhưng mà khi mà đến hỏi anh em ta là thế có phải trả lại hay không, có vô hiệu hay không, thì anh em ta lại bảo là luật nó cũng không được ổn lắm, nhưng mà lương tâm và đạo đức xã hội và dư luận xã hội thì theo tôi nên nghĩ là ông nên trả lại đi, bởi vì là tình hình dịch bệnh khó khăn như thế, ông còn cầm 3,5 triệu của người ta. Thì đấy cũng là một vấn đề, đúng không? Đấy cũng là một vấn đề, nhưng mà sẽ nhường cho các nhà đạo đức học và các nhà gọi là nghiên cứu về vấn đề đấy. Thế còn anh em ta thì phải làm rõ được cái câu hỏi là
điều 117.1C và điều 123 nó có thể trả lời được câu hỏi này hay không. Nếu nó không thể trả lời được thì nó phải được sửa đổi bổ sung như thế nào để nó có thể trả lời được câu hỏi này. Thì anh nghĩ rằng là đấy là cái nhiệm vụ đặt ra cho tất cả những người làm luật, bao gồm cả anh em ta. Thì anh mới bảo rằng là anh muốn là có thêm 1 hoặc 2 buổi nữa để mà làm rõ cái câu hỏi đấy. Vâng. Mình hợp. Đấy, Hiếu hỏi kiến anh thì anh cũng chỉ đưa ra một góc nhìn thế này thôi. Anh nghĩ là đúng là trong cái khung cảnh mà mọi thứ có thể không rõ ràng thì anh có thể nhìn thấy một cái ý chí của nhà làm luật. Ở đây có một ý nữa anh nghĩ theo anh ấy nhớ đúng không, là ngày xưa những luật cũ thì nói rằng là nếu hợp đồng vi phạm quy định của pháp luật thì vô hiệu do điều cấm vi phạm của pháp luật, và bây giờ thì là vi phạm điều cấm của luật. Tức là các nhà làm luật đã thu hẹp cái phạm vi câu chuyện này hơn rất nhiều, và trong cái việc thu hẹp đấy để nhìn thấy có thể người ta có một cái ý định nếu có sự giao thoa, nếu những điều cấm của pháp luật là một vùng đỏ, của luật nhé, những điều cấm của luật là một vùng đỏ, thì hễ hợp đồng cứ giao thoa với nó thì hợp đồng bị chết, bất luận là đến đâu. Bởi vì trong lúc mà chưa có một cái phép thử nó rõ ràng như anh Trung đang nói, thì cách duy nhất để các nhà làm luật có thể quản lý được xã hội là gì? Là cứ động vào vùng đỏ, vào vạch 50 là có vấn đề, bất luận như thế nào. Bởi vì nếu không ấy thì chúng ta sẽ cổ suý bằng việc là cho phép hợp đồng được có hiệu lực và thực hiện, thì chúng ta đang cổ suý cho những hành động mà đã lấn vào cái vùng đỏ đó do các luật vạch ra, và điều đó nó sẽ có hại cho xã hội hơn rất là nhiều. Trong trường hợp này, ví dụ như trường hợp này, pháp luật lại cổ suý cho việc, nhất là cái việc anh tài xế ở đây là người nhẽ ra phải biết luật nhất thì lại tự lắp còi ù, tự tô chữ thập đỏ lên xe, tự làm tất cả những cái việc đó. Và nếu như chỉ phải trả một cái vi phạm hành chính 200.000 chẳng hạn, và trong đó anh ta kiếm được 3,5 triệu trên nỗi đau của những người khác, và nếu từ tất cả xã hội, nếu cái bản án này được ra đời và tất cả các tài xế trên đất nước Việt Nam đều làm như vậy, sẵn sàng trả phạt hành chính 200.000 và để kiếm được 3,5 triệu của những người khác, thì rõ ràng là cái mục đích của cái điều cấm nó vô nghĩa. Thì anh nghĩ đấy là một góc nhìn, anh không nói là đúng hay sai, nhưng mà anh Hiếu bắt giơ tay thì cũng phải giơ tay cái phát biểu sự ý kiến. Xong chào anh Trung và các anh chị em có bình luận thêm. Cảm ơn sếp Hợp. Em xin trả lời lại là đúng là cái ý đồ của nhà làm luật thì anh em mình đều không biết. Tuy nhiên là em có thể trả lời luôn là từ cái lý luận cũng như thực tiễn khi mà phân tích bản án. Ở đây là bọn em đã tiến hành phân tích cái bản án, các cái bản án mà bị vô hiệu theo pháp luật Việt Nam ở trên cái diện rộng nhất có thể, rất nhiều nghìn bản án, thì là em có thể lấy được cái ví dụ cho anh là về bất kỳ một cái gì gọi là vùng đỏ thì đều có những cái ví dụ nói rằng vi phạm cái vùng đỏ đấy có thể vô hiệu và có thể không vô hiệu. Ví dụ như là khi mà mình nói đến là vùng đỏ là giao dịch ngoại hối chẳng hạn, đấy là vùng đỏ, bởi vì là rất nhiều hợp đồng mà vi phạm pháp lệnh ngoại hối bị tuyên là vô hiệu. Nhưng mà cũng có rất nhiều những hợp đồng vi phạm pháp lệnh ngoại hối nhưng không bị vô hiệu. Nếu mà anh coi luật thuế là vùng đỏ thì cũng có rất nhiều bản án nói rằng là vi phạm luật thuế là vô hiệu, nhưng cũng có rất nhiều những bản án và có những hành vi vi phạm luật thuế nhưng không phải là vô hiệu. Không thể nào mà có một cách nhìn nhận đơn giản là luật thuế là vùng đỏ, hay là chỉ luật hình sự mới là vùng đỏ, hay là chỉ luật ngoại hối là vùng đỏ. Nó không đơn giản như thế. Ví dụ như trong trường hợp của chúng ta ngày hôm nay là vi phạm luật giao thông, thì thông thường chúng ta sẽ bảo là luật giao thông nó không phải vùng đỏ, bởi vì là nó không phải là cái yếu tố trọng tâm của hợp đồng, đúng không? Hợp đồng thuê vận tải từ Nam ra Bắc mấy chục triệu đồng, thế nên là chỉ trong cái nội dung của hợp đồng có một nội dung nói rằng là anh phải giao hàng tại cái thời gian mà bị cấm đường chẳng hạn,
đấy là cũng là có nội dung vi phạm cái luật giao thông, thì chúng ta thấy rằng là mặc dù vi phạm luật giao thông nhưng mà không làm cho nội dung vô hiệu. Nhưng mà nếu mà cái mục đích đấy lại cả cái hợp đồng đấy chỉ nói đến cái việc là tôi thuê anh để anh đi vi phạm luật giao thông, thì em lại nghĩ rằng là cái hợp đồng đấy lại nên vô hiệu. Chứng tỏ là ở đây là không thể có được một cái sự phân tách giản đơn là pháp luật có một cái khu vực là vùng cấm và vi phạm cái vùng cấm đấy là vô hiệu, mà rõ ràng ở đây cần phải có một cái gì đấy nó chi tiết hơn, nó sâu sắc hơn để bóc tách rằng là trong cái mảng mà pháp luật ngăn cấm, pháp luật không cho làm thì nó vẫn có hai nửa. Hai nửa đấy vừa là nửa về nội dung của pháp luật, nhưng mà một nửa khác là về cái phần của cái giao dịch đấy. Cái vi phạm đấy nó có phải là yếu tố trọng tâm trong cái giao dịch đấy hay không? Nhận thức ý chí của các cái bên trong cái giao dịch đấy như thế nào? Cái thu lợi được là như thế nào? Cái vi phạm là như thế nào? Để bảo vệ, nếu mà tuyên là vô hiệu thì có tác dụng là bảo vệ được cái lợi ích mà cái điều cấm đấy đang đặt ra hay không? Hay là lại có ý nghĩa ngược lại, bởi vì cái quy định cấm đấy thực chất là để bảo vệ một cái nhóm đối tượng yếu thế mà pháp luật đang cần bảo vệ. Cái nhóm yếu thế đấy ở đây chính là cái nhóm yếu thế trong cái hợp đồng, mà nếu bây giờ tuyên vô hiệu thì chính cái nhóm yếu thế đấy lại bị tổn hại. Đấy, tất cả những vấn đề đấy đặt ra để chúng ta thấy rằng là cái quy định về vô hiệu do vi phạm điều cấm nó cần phải chi tiết, kỹ lưỡng và toàn diện hơn rất nhiều, là có một cái cách hiểu hay là một cái cách diễn đạt rất là máy móc về mặt gọi là chỉ phân định ra là vùng đỏ, vùng xanh và vi phạm vùng này là vô hiệu, vi phạm vùng kia là vô hiệu, thì em nghĩ rằng là nó không hề giản đơn như thế. Đặc biệt là nếu mà chúng ta đặt cái vấn đề này ở trong góc độ luật so sánh thì chúng ta hiểu rằng là đây là một cái vấn đề mà cũng diễn ra từ hơn 2.000 năm nay rồi. Luật La Mã, các hoàng đế ngày xưa là cũng đã trăn trở mãi vấn đề này rồi và đã được giải quyết trong luật Anh, Mỹ cũng như luật châu Âu. Thế nên là em nghĩ rằng là một cái buổi nói chuyện như vậy thì sẽ giúp chúng ta là gợi mở được thêm rất là nhiều điều để có thể làm rõ được cho cái câu hỏi vừa rồi của anh Hợp. Nhưng em nghĩ rằng là nói túm lại thì em nghĩ rằng là sẽ không đúng khi mà nghĩ rằng hay là mong đợi rằng hay là giải thích ý chí của nhà làm luật rằng là nó là một cái chế định giản đơn để mà có thể dễ dàng bóc tách được là đâu là hợp đồng vô hiệu và đâu là hợp đồng không vô hiệu khi mà có cái yếu tố là vi phạm pháp luật ở trong cái hợp đồng đấy. Hoàn toàn đồng ý với anh Trung. Anh nghĩ là có một cái câu nói đâu, anh nghĩ là ngày xưa nhân là những cái nhà làm luật đấy, chúng ta là luật sư thì ước gì khi như anh Hiếu nói, ước gì khi người ta viết một cái điều cấm người ta ghi thêm một dòng nữa là nếu ai vi phạm điều này thì hợp đồng vô hiệu. Nhưng mà thực ra trên thực tế trên toàn thế giới thì không bao giờ người ta nghĩ việc đấy cả. Đấy là một cái thực tế. Và để làm được việc đấy có lẽ cũng quá khó. Người ta chỉ biết là cấm buổi tối đi đường tắt đèn chẳng hạn, thì người ta chỉ viết đến thế thôi. Để còn thì hậu quả về hợp đồng thế nào thì người ta không thể nào người ta biết được. Cho nên là không bao giờ mong chờ điều đấy cả. Và đúng là chính vì thế phải cần có một cái thước đo thế nào đó đủ linh hoạt để các thẩm phán, các luật sư có thể áp dụng để tùy từng trường hợp để biết rằng luật chỉ quy định là nếu buổi tối không được bật đèn, mà lại có một cái hợp đồng, anh Hiếu ký hợp đồng với anh Trung, bắt anh Trung là có một điều khoản này, bắt anh Hiếu phải lái xe tối không được bật đèn từ điểm A đến điểm B, mỗi nhiệm vụ đấy không như việc gì khác cả, thì có thể đấy là hợp đồng nhúng hoàn toàn là phần đỏ rồi, đúng không? Không chạy được, phải đấy là vô hiệu. Còn hợp đồng mà như anh Trung nói là chạy từ Nam ra Bắc đầy đủ cả, và vô tình chỉ có 10 phút trên đường anh tài xế quên không bật đèn buổi tối thì nó chỉ có 0,01% va vào cái vùng đỏ thôi, thì còn những khoảng giữa thì như thế nào, thì đấy là cả những cái thước đo và bao nhiêu những cái điều như anh Trung nói nó rất là quan trọng. Thì nghĩ là đúng là cái điểm mà nhất hôm nay anh lấy được ở trong cái buổi nói chuyện này là chúng ta hiện nay chưa có một thước đo đó, và tất cả chúng ta luật sư đã hành nghề, từ các giảng viên, từ các bạn sinh viên đều phải nghĩ về cái thước đo đó để cùng nhau đến một thời điểm đó nào đó hy vọng chúng ta có được một thước đo đó, dù là không hoàn chỉnh nhưng cũng phải có một thước đo gì đó để đưa ra một câu trả lời biết đâu chỉ là được 80% cũng đã rất là tốt rồi, không cần phải 100%, bởi việc là với cái va chạm vùng đỏ như trường hợp này thì pháp luật sẽ nhận nó như thế nào. Cảm ơn anh Trung và các em rất nhiều. Cảm ơn anh Hợp. Thú vị.
chờ những cái buổi tiếp theo của anh Trung để làm rõ vấn đề này, đặc biệt những cái góc nhìn so sánh giữa common law và luật của châu Âu lục địa về cái này. Vì có thể là các hệ thống khác nhau người ta sẽ xử lý những vấn đề khác nhau theo cái hướng rằng là một hợp đồng có thể không vô hiệu vì vi phạm điều cấm, nhưng mà nó có thể vô hiệu vì lý do khác, bảo vệ bên ưu thế nào đó, thì đấy cũng có thể là một cái khả năng, và đấy cũng có thể chính là một cái cách thức như anh Hợp nói là nó để giải quyết được những cái sự máy móc hoặc những cái sự cứng nhắc của liên quan đến vi phạm, liên quan đến điều cấm. Thì chắc là cái buổi sau sẽ trả lời nhiều hơn với câu hỏi này. Không biết là có bạn nào Hiếu ơi, không biết là các bạn, anh rất là muốn nghe cái ý kiến, dù là ý kiến cảm nhận thôi cũng được, của các bạn liên quan đến cái vấn đề này, cũng như là các bạn có thêm cái yêu cầu, bởi vì là như anh đã nói đấy là mục tiêu là sẽ làm 1 đến 2 buổi nữa để làm sáng tỏ, thế nên anh cũng rất muốn nghe các ý kiến của các bạn, hoặc là các bạn có câu hỏi nào không, thì là để cái phần trình bày sắp tới sẽ giải đáp được cả những cái câu hỏi của các bạn này nữa. Vì đối với anh đây là một cái vấn đề mà có thể nói là mới, thì anh không biết là có bạn nào mà có cái ý kiến đóng góp. Lúc nãy thì có một bạn có đặt ra cái câu hỏi về vấn đề liên quan đến lừa dối, mặc dù nó không phải là cái chủ đề của hôm nay, vô hiệu do lừa dối. Nếu mà biết được rằng là không biết được rằng là cái xe đó là cái xe cứu thương chui chẳng hạn, có một bạn có câu hỏi, thì có một bạn đặt ra câu hỏi vậy thôi. Thì ban nãy anh cũng đã trả lời, tức là lừa dối thì là nó là câu hỏi của fact thôi, đúng không? Lừa dối không lừa dối thì là các bên ra tòa và chứng minh, thì chứ nó em hiểu là nó sẽ đi vào một nhánh rất khác, đúng không ạ? Đúng rồi, nó là một cái nhánh, nó là nhánh khác, và cũng có một cái điều khoản khác của Bộ luật dân sự để xử lý vấn đề đấy, đúng không? Nếu mà thực sự là có lừa dối thì cũng có thể dẫn đến vô hiệu, nhưng mà đấy là các bên sẽ cần phải chứng minh về fact khác hẳn so với cả cái trường hợp là vô hiệu do vi phạm điều cấm. Ở đây thì rất có thể là cũng có lừa dối, mà cũng có thể là không có lừa dối, thì như mình nói là đấy là câu hỏi của fact. Không hiểu các bạn nào có, mặc dù có rất nhiều cánh tay giơ lên, nhưng mình hiểu rằng chắc là các bạn lúc nãy mình bảo giơ tay thì giơ tay, không, bạn nào có ý kiến gì thì cứ bật mic lên nói nhé. Anh nghĩ rằng là rất là khuyến khích các bạn là bật mic lên nói. Anh cũng theo dõi cái forum của chúng ta mấy lần thì thấy rằng là các bạn hơi e dè, đúng không? Đừng như thế. Sinh viên luật hay là người làm luật là phải dũng cảm lên, sẵn sàng là đưa ra cái ý kiến của mình, sẵn sàng là bởi vì anh nghĩ rằng là đấy là cái mục tiêu quan trọng nhất của anh Hợp khi mà tạo ra cái forum này cho chúng ta, là để tạo cho các em một cái môi trường để mà tăng cái hiểu biết của mình, nhưng mà cũng để thực hành cái kỹ năng của mình, trau dồi cái kỹ năng của mình, nên là cứ mạnh dạn lên. Bạn nào có ý kiến gì thì cứ bật mic lên mà nói. Có bạn Mai ở ngoài đường nên bạn vừa anh ơi. mời Hoàng. Mời Hoàng trước. Vâng, em thấy là buổi hôm nay rất là hay, thì em chỉ muốn nói cảm quan của em thôi, thì là theo điều 123 về giao dịch dân sự vô hiệu do điều cấm và trái với đạo đức pháp luật ấy, thì em cảm thấy là cái điều cấm thì nó là trước tiên là mình sẽ áp dụng cái trước tiên priority, nhưng mà cái nền của điều cấm đấy sẽ là trái với đạo đức pháp luật. Thì theo cách hiểu của em về nhà luật pháp là khó để mà có thể quy định được tất cả mọi thứ, tất cả các điều cấm của luật, và cũng như là rõ ràng cụ thể từng quy định. Thì nhà làm luật đang đưa ra một cái nền, nếu mà không có điều cấm thì sẽ trái với đạo đức pháp luật. Thì cái cách hiểu của em về đạo đức pháp luật ở đây thì nó cũng quy định là những cái chuẩn mực chung của xã hội và được thừa nhận. Thì cái này nó liên kết với một cái mà em cảm thấy khá là liên quan là lẽ công bằng. Thì nó đặt ra một cái vấn đề là thẩm phán với tòa án có quyền áp dụng lẽ công bằng trong quá trình giải quyết tranh chấp. Thì cái đó nó dẫn đến cái việc là nếu mà không có điều cấm thì lúc này thì chỉ có một cái con đường là tòa án hay thẩm phán dựa vào lẽ công bằng để mà phân định như thế nào sẽ là hợp lý cho các bên. Thì không biết là anh nghĩ như nào? Anh cũng không chắc rằng là anh hiểu được đầy đủ cái ý tưởng của bạn. Nhưng mà anh có mấy điểm như sau. Cái thứ nhất ý, thì không phải là khó
mà là không thể khi mà trông mong rằng các quy định của pháp luật sẽ đề cập đến vấn đề vô hiệu hợp đồng như chúng ta trao đổi ban nãy, đúng không? Cái vấn đề hợp đồng là vấn đề của Bộ luật dân sự và của luật thương mại. Thế nên không thể trông mong là luật hình sự hay là luật giao thông đường bộ hay là luật thuế, luật tài nguyên xử lý cái vấn đề vi phạm hợp đồng cho chúng ta. Không thể nào mà cứ mỗi một cái quy định thì lại khi mà nhà nước quy định cái chế tài thì lại nói rằng là nếu mà vi phạm cái điều khoản này thì là dẫn đến hợp đồng sẽ thế này thế nọ. Không làm như thế được. Thế nên là không phải là khó mà là không thể. Đấy là không phải cái việc của các cái luật mà để xử lý các cái vấn đề về hình sự hay là giao thông đường bộ hay là thuế đấy. Thế nên là cái công cụ duy nhất của chúng ta chính là cái chế tài vô hiệu do vi phạm điều cấm của Bộ luật dân sự, cái điều 117 và điều 123. Và cái câu hỏi đặt ra là làm thế nào để có cái test của tại chính cái chế định này, để khi mà cùng là cái hành vi vi phạm về luật thuế thì sẽ có thể đưa đến cái kết quả là vi phạm luật thuế vô hiệu, nhưng một cái trường hợp khác thì lại nói rằng là vi phạm luật thuế thì không vô hiệu. Đấy là cái câu hỏi đặt ra cho chúng ta là đâu là cái test để mà xác định. Và đấy là cái câu hỏi cho cái điều 123 và điều 117, chứ không phải câu hỏi đặt ra cho những cái văn bản pháp luật chuyên ngành. Đấy là cái câu trả lời thứ nhất. Cái vấn đề thứ hai, khi mà em nói rằng là tòa án không có cái công cụ gì nên là sử dụng cái lẽ công bằng và định đoạt, thì là anh có hai trả lời. Thứ nhất, nói rằng tòa án không có công cụ gì thì anh nghĩ rằng là đấy là một cái nhận xét hơi bị tự ti và thiếu trách nhiệm trong chừng mực nào đấy. Bởi vì nếu mà các cái hệ thống pháp luật khác người ta vẫn xử lý được cái tình huống đấy thì mình phải tìm hiểu và mình phải học hỏi xem là người ta xử lý cái tình huống đấy như thế nào. Chứ tại sao mình lại để cho một cái vấn đề rất là quan trọng của pháp luật mà tòa án của Việt Nam lại không biết làm như thế nào. Mình nghĩ rằng là đấy là một cái điểm rất là quan trọng. Còn cái điểm cuối cùng, khi mà em nói rằng là vì không có quy định nào nên là sử dụng lẽ công bằng, thì anh có thể chia sẻ ngắn gọn như thế này, chúng ta sẽ làm rõ hơn ở cái buổi tiếp theo. Nhưng mà cái ý nghĩa và cái mục đích của cái chế định vô hiệu do vi phạm điều cấm ấy, nó được đặt ra là để bảo vệ cái tính toàn vẹn và cái tính thống nhất của hệ thống pháp luật, chứ không phải bảo vệ cái lợi ích của các bên trong giao dịch. Cái lợi ích của các bên trong giao dịch chỉ được bảo vệ khi mà nó biến thành một phần của public interest, nó trở thành public policy trong cái việc bảo vệ lợi ích của một bên, ở đây là bảo vệ bên yếu thế, thì nó biến thành một phần của pháp luật. Và trong trường hợp đấy thì pháp luật bảo vệ nó như bảo vệ một phần của chính mình, chứ cái chế định này không được đặt ra để bảo vệ lợi ích của các bên. Các bên trong một giao dịch dân sự có quyền và trách nhiệm trong việc bảo vệ quyền lợi của chính mình. Thế nên câu trả lời đặt ra ở đây là tòa án sẽ không quan tâm, chứ đừng nói là không ưu tiên trong việc bảo vệ cái lẽ công bằng của các bên, mà tòa án ở đây là bảo vệ pháp luật, bảo vệ tính toàn vẹn và tính thống nhất của pháp luật. Chỉ khi mà pháp luật bị đe dọa thì tòa án can thiệp và không công nhận cái giá trị của cái giao dịch đấy, chứ không phải xuất phát từ lợi ích của các bên. Các bên có quyền trong việc tự do ý chí, tự do thỏa thuận và có nghĩa vụ trong việc bảo vệ lợi ích của chính mình. Nói thêm một chút để các em hiểu hơn và chúng ta có cái background để mà discuss về cái gọi là cái lẽ công bằng. Cái lẽ công bằng ấy, thì là đây là một cái câu hỏi mà được đặt ra từ ngàn xưa rồi. Nếu mà bạn nào quan tâm thì là tìm hiểu một cái học thuyết gọi là Lectio Enormis, thì nữa anh sẽ đánh cái tên ở trong luật La Mã. Khi mà các nhà làm luật cảm thấy rằng là mình là cha là mẹ là phụ mẫu và luôn luôn lo lắng là cái người dân không có đủ cái thông minh
đủ cái hiểu biết để bảo vệ cái lợi ích của chính mình, và rất có thể là hợp lý, đúng không? Trong một cái xã hội mà 90-95% người là không biết đọc biết viết thì là rất có thể là cái người dân không biết được cái lợi ích của mình. Và để giải quyết được cái tình trạng như là cho vay nặng lãi của những cái nhà buôn tham lam, hay là cái việc mà thu gom đất đai của những địa chủ, thì là pháp luật La Mã đặt ra những cái bảo vệ, nói rằng là nếu mà cho vay vượt quá 150% lãi suất, hay là mua đất mà mua rẻ hơn 50% giá thị trường thì là bị vô hiệu. Đấy là cái xuất phát của cái vấn đề là lẽ công bằng ở trong pháp luật. Tuy nhiên thì cùng với cái sự phát triển của cái văn minh nhân loại và tự do thị trường, thì người ta thấy rằng là công bằng ở đây nó được đảm bảo khi mà pháp luật bảo vệ được cái quyền tự do thỏa thuận. Cái lợi ích của xã hội được phát triển cao nhất khi mà các bên được tự do ý chí, tự do thỏa thuận, và cái lợi ích của các bên cũng được phát triển đồng thời với cả cái phát triển của cái xã hội. Thế nên là cùng với cả cái sự phát triển của cái nền kinh tế thị trường, cái kinh tế hàng hóa, thì là họ chuyển từ cái học thuyết là bảo vệ về mặt substance sang là chỉ là bảo vệ về mặt thủ tục. Tức là khi mà bảo vệ về công bằng ở đây, tức là bây giờ người ta không còn bảo vệ về cái substance của giao dịch là 50% giá trị hay là 50% giá hay 150% lãi suất nữa, mà người ta chỉ hướng đến bảo vệ cái gọi là công bằng về mặt thủ tục. Tức là miễn là không bị lừa dối, cưỡng ép, đe dọa, có năng lực hành vi, năng lực nhận thức, thì đấy chính là công bằng. Thế còn cái việc mà mua giá bao nhiêu, lời lãi thế nào, thì đấy là quyền tự do ý chí định đoạt của các bên. Đấy là cái pháp luật nó đã phát triển và nó hỗ trợ cho cái nở rộ của cái phát triển kinh tế trong cái nền kinh tế tự do thị trường, mà tất cả các cái hướng đi, kể cả là common law hay là civil law, thì đều phát triển theo cái hướng đấy. Tất nhiên là mỗi cái nước thì nó có một cái mức độ khác nhau một chút. Ví dụ như là Anh, Mỹ thì rất là ủng hộ của tự do thị trường, gần như là tuyệt đối, gần như không bao giờ can thiệp vào cái mặt gọi là nội dung của hợp đồng cả. Trong khi mà Pháp thì lại, khi mà có luật của Napoleon thì lại gọi là hỗ trợ và bảo vệ cái tầng lớp bình dân hơn một chút, bởi vì đấy là lý do của cách mạng. Đức thì bộ luật dân sự Đức thì ra đời sau cái bộ luật Napoleon 100 năm, thì lại đấy là cái thời kỳ mà phát triển nhất của tự do thị trường. Nên là khi mà các nhà làm luật Đức xây dựng bộ luật dân sự thì khẳng định luôn là bộ luật này không áp dụng cái Latio Enormis của luật La Mã. Thì đấy là cái xu hướng phát triển đầu những năm 19, từ suốt sau cái giai đoạn luật La Mã cho đến cái đầu những năm 1990. Tuy nhiên là khi mà đến phát triển qua cái giai đoạn gọi là bùng nổ của cái kinh tế thị trường đấy rồi, thì có một số những cái vấn đề mà nhìn lại thì cảm thấy rằng là đúng là cứ để bàn tay vô hình thì cũng có vấn đề, đúng không? Và thị trường tự do thì nó cũng có một số những vấn đề của nó, trong đấy là không bảo vệ được những cái quan hệ pháp luật đặc thù, hoặc là bảo vệ những cái nhóm người yếu thế. Thế nên là mới có những cái quy định đặt ra sau này, ví dụ như là quy định riêng cho cái hợp đồng về lao động, hay là quy định về hợp đồng tiêu dùng. Đấy là những cái quan hệ pháp luật đặc biệt, hay là để bảo vệ những cái nhóm yếu thế trong một cái quan hệ pháp luật cụ thể. Thì đấy, khi mà được luật hóa ra thì nó trở thành luật và nó mang tính bắt buộc. Thì đấy là để các em hiểu đầy đủ về cái gọi là bảo vệ cái tính công bằng trong giao dịch. Chứ công bằng ở đây không phải là ở cái vấn đề là vì cái giá như thế, nó là 3,5 triệu, nó là đắt, nó là rẻ, nên là pháp luật phải can thiệp. Thì pháp luật trong dân sự không có bảo vệ cái công bằng như vậy. Đấy chính là cái cốt lõi của cái tự do hợp đồng. Nữa là thì bảo vệ cái công bằng ở đây là công bằng
là được quyền tự do ý chí, tự do định đoạt, không bị cưỡng ép lừa dối. Thế nên là một cái giao dịch chỉ có thể bị tuyên vô hiệu khi mà nó xâm phạm cái công bằng về hình thức, cộng với cả cái vấn đề là nó đã có cái quan hệ bất bình đẳng trong giao dịch, vi phạm cái good faith trong giao dịch, thì lúc đấy là pháp luật sẽ lên tiếng can thiệp. Kêu anh Trung rất hay. Có thêm một cái comment nho nhỏ, nhiều khi các bạn là dịch từ lẽ công bằng, các bạn dịch từ equity ở trong common law ra và coi lẽ công bằng đấy là bao công. Không phải, equity không phải là bao công. Equity nó chỉ là một cái hệ thống quy định khác đi và nó sẽ ghi nhận tất cả những cái điểm như anh Trung vừa nói. Ví dụ như là bạn tìm hiểu thêm ở trong common law, nó có một học thuyết về bảo vệ các bên yếu thế, unconscionable conduct. Đấy là cái học thuyết ở trong equity. Chứ equity không phải là cái mà tự nhiên ông thẩm phán ông đưa ra, nhảy ra ông bảo 3 triệu thế là không công bằng rồi, như vậy phải trả lại. Nó không phải là như thế. Đừng nghĩ equity hoặc đừng nghĩ từ lẽ công bằng nó là bao công. Nó không phải là bao công. Nó chỉ là một cái hệ thống luật ở bên cạnh common law. Thì cái buổi đấy chắc là buổi sau anh Trung sẽ nói rõ hơn cái điểm đấy. Có bạn Nhung và bạn Dư thấy giơ tay thì có thể mời Nhung trước được không? Không biết bạn nào đang nói nhỉ? Sorry. Dạ em Mai Anh ạ. Mời Mai Anh. Dạ cảm ơn anh. Là em có một cái gọi là, thứ nhất là rất là cảm ơn anh Trung, anh Hợp, anh Hiếu, các bạn, tại vì là rất là hay và những cái phân tích của mọi người cũng khiến cho em và các bạn khác cũng mở rộng được kiến thức và hiểu biết pháp luật một cách sâu sắc hơn. Thì em cũng rất là happy để mà được chia sẻ cái quan điểm của mình. Khi mà anh Trung cũng có động viên là gọi là sinh viên luật hay là mọi người làm luật cũng nên mạnh dạn để mà chia sẻ quan điểm, thì em cũng gọi là có một cái suy nghĩ thế này, thì không biết rằng là mọi người có thể góp ý để mà em cải thiện hơn hoặc là trao đổi thêm với nhau như thế nào. Thì khi mà bàn đến cái điều 123 về giao dịch dân sự vô hiệu do vi phạm điều cấm của luật, thì cùng với cái điều 117 nó có nói về việc là mục đích và nội dung của giao dịch không vi phạm điều cấm của luật, không trái đạo đức xã hội, và điều 123 là giao dịch dân sự vô hiệu do vi phạm điều cấm của luật, trái đạo đức xã hội. Thì khi mà đọc cùng hai điều này cùng một lúc thì em hiểu rằng là một cái giao dịch dân sự sẽ vô hiệu nếu trái cả điều cấm của luật và trái cả đạo đức xã hội. Vì bắt buộc là để mà một cái giao dịch dân sự mà có hiệu lực thì nó sẽ phải đáp ứng cả hai cái chủ thể ở đây, là điều cấm của luật là không bị vi phạm và cũng không trái đạo đức xã hội. Thì em hiểu là mặc dù là điều 123 thì nó không quy định rõ là từ và, nhưng mà đọc cùng với điều 117 thì có thể đọc hiểu là từ và. Thế thì trong cái trường hợp này thì mình có thể hiểu rằng là cái trường hợp lấy ví dụ luôn là cái vụ việc này là anh tài xế ra giá, thì cái điều khoản giá là như các bạn phân tích là có trái điều cấm của luật giá rồi, thì cái đấy là rõ rồi. Và một cái yếu tố thứ hai đấy là khi mà mình xem xét cái điều này thì em nghĩ là mình cũng nên xem xét cả cái yếu tố là trái đạo đức xã hội, và xem xét hai cái yếu tố này cùng lúc với nhau thì mới gọi là hợp lý theo cái kiểu của luật. Thì trong cái vụ việc này thì cũng có yếu tố là trái đạo đức xã hội, khi mà cái giá đấy dựa trên cái sự lợi dụng dịch bệnh rồi hoàn cảnh khó khăn của người bệnh để mà ra giá cao, cũng gọi là không giống giá thị trường và cũng không có mang tính em hiểu là common sense, là cũng không có mang tính đạo đức lắm. Thì trong trường hợp này em nghĩ là nó sẽ rơi vào cái trường hợp là bị vô hiệu. Còn đối với cái trường hợp ví dụ của anh Trung về những cái precedent trên thực tế, ví dụ như là một cái điều khoản nó vi phạm cái quy định về định giá trả giá bằng tiền đô, thì đúng là điều đấy là vi phạm điều cấm của luật rồi. Nhưng có thể là cái định giá bằng tiền đô đó là để với cái mục đích là để lưu thông hàng hóa, để thực hiện cái giao dịch, và cái việc niêm yết bằng tiền đô nó góp phần ví dụ như là ổn định cái giá trị của hợp đồng, vì có thể đồng Việt Nam mất giá chẳng hạn, thì người ta định giá bằng tiền đô thì nó không có cái yếu tố trái đạo đức xã hội ở đây. Thế nên là em hiểu là nó không vi phạm cái điều 123 là như vậy. Thì không biết rằng là mọi người có đọc cái điều 123 này giống em là đọc cùng một lúc là vi phạm điều cấm của pháp luật và trái đạo đức xã hội hay không, và có phải cái interpretation của em về những cái precedent
là mang tính gọi là nó áp dụng cái principle đấy không? Vâng, cảm ơn anh chị. Đúng rồi, anh Hiếu ơi, cho em tiếp lời bạn Man tí. Mời Dư, và xong rồi để anh Trung trả lời luôn. Mời Dư. Em thì cũng tức là em giơ tay thì cũng định nói cái vấn đề như mà anh vừa nói, nhưng qua là bây giờ em muốn bổ sung thêm cái lập luận một tí, là tại vì như này anh Trung có nói rằng là cái mục đích của điều 123 là để bảo vệ cái public security. Thế thì em nghĩ rằng là vì cái mục đích đấy cho nên là cái điều 123 này, để mà tuyên một giao dịch dân sự vô hiệu theo điều 123 thì nó phải đáp ứng hai cái điều kiện. Một là nó vi phạm điều cấm, và thứ hai nữa là nó phải trái đạo đức xã hội. Thế thì có thể là tại sao phải cần cái điều kiện cái vế thứ hai là phải trái đạo đức xã hội, thì là nguyên nhân có thể là do các nhà làm luật không thể nào có một cái công cụ, một cái giải pháp mà giống như anh Hiếu nói rằng là có trong một văn bản pháp luật cụ thể chuyên ngành nào đấy thì quy định rằng là giờ vi phạm điều này thì giao dịch dân sự vô hiệu. Đó thì để giải quyết cái việc là không thể có cái công cụ để mà khóa lấp được cái vấn đề đấy, thì Bộ luật dân sự đang đặt ra cái điều kiện, cái vế thứ hai chính là trái đạo đức xã hội. Thế thì đối với một cái giao dịch mà ở đây là vi phạm, thứ nhất là phải không vi phạm điều cấm của pháp luật là điều kiện thứ nhất. Điều kiện thứ hai nữa là phải trái đạo đức xã hội. Thì một cái ví dụ mà như này anh Trung có nói là chính là trong trường hợp như là vi phạm điều quy định của Bộ luật hình sự. Thì rõ ràng rằng là luật hình sự ở đây thì đang quy định và bảo vệ những cái gì nó thuộc về là public security. Đó thì em thì cũng đang nghiêng vào cái cách hiểu giống như bạn Man là như vậy. Ngoài ra thì em đang nghĩ là có một cách hiểu thứ hai là điều 123 quy định đây là hai trường hợp khác nhau, không phải là và mà là hoặc. Thế thì cái vế thứ hai là về trái đạo đức xã hội chính là cái công cụ mà nhà làm luật muốn đặt ra để mà bật lót cho cái trường hợp là vi phạm điều cấm của pháp luật, nhưng mà mình không rõ ràng thế thì bây giờ vi phạm điều cấm của luật nào thì giao dịch dân sự vô hiệu. Thế thì nhà làm luật đã cố tình đặt ra một cái trường hợp thứ hai là trái đạo đức xã hội để mà giúp giải quyết được một cái tình huống điển hình giống như cái tình huống mà cái vụ taxi trong tình huống anh Trung đã đặt ra trong buổi hôm nay. Thế thì không biết là anh Trung ý kiến như thế nào về vấn đề này? Cảm ơn Dư. Em xin tiếp lời một chút ạ. Bạn nào nhỉ? Nhung, mời Nhung ở đấy nói. Cảm ơn Nhung. Mời Nhung. Tại vì là em cũng mới viết một cái bài luận về cái điều 117 về điều kiện giao dịch, điều kiện có hiệu lực của giao dịch dân sự ấy. Thì trong cái phần điều cấm của pháp luật thì em chỉ đề cập đến, em chưa tiếp cận đến 3 khía cạnh của điều cấm pháp luật. Một thì sẽ là điều cấm của pháp luật, tức là là những cái quy định mà không cho phép chủ thể thực hiện những cái hành vi nhất định. Thứ hai là giao dịch dân sự đấy được xác lập mà gây mục đích là thiệt hại đến các cái quyền nhân thân hoặc là quyền tài sản của một người khác. Vấn đề thứ ba là cái giao dịch dân sự đấy thì không nhằm làm phát sinh quyền và nghĩa vụ dân sự, ví dụ như là những giao dịch tưởng tượng hoặc là giao dịch giả cách. Thì hôm nay em nghe anh Trung có đề cập đến hai cái vấn đề mở rộng hơn của cái điều cấm của pháp luật, đó chính là sẽ bảo vệ bên yếu thế và cái xét cái lẽ công bằng dưới nhiều góc độ, ví dụ như là về xã hội hoặc là về kinh tế các thứ. Thì em nghĩ rằng em đúng là đây là lần đầu tiên em nghe đến cái là pháp luật sẽ bảo cái điều cấm pháp luật là sẽ thiên về hướng là sẽ bảo vệ bên kinh tế, bởi vì thực tế là em cũng chưa có ý tưởng và chưa có cái ý nghĩ gì về cái vấn đề này, cho nên là cũng mong muốn là sẽ có thêm một hai buổi nữa để làm rõ cái vấn đề là sẽ cái vấn đề là bảo vệ bên yếu thế. Còn cái phần là về lẽ công bằng dưới nhiều góc độ thì em nghĩ là cái này nó có vẻ như là nó đang chạm vào cái vấn đề đây là về đạo đức xã hội, chứ nó cũng không hẳn là về những cái điều mà pháp luật đang cấm. Em cũng muốn, tức là từ đầu giờ là anh Trung đang chia sẻ là vấn đề là giao dịch dân sự vô hiệu do là trái pháp luật. Cái vấn đề là nếu mà cái lẽ công bằng anh đang đề cập tới ở đây thì liệu đấy nó có phải là trái pháp luật vì đạo đức xã hội không, hay là đang là việc là điều cấm về pháp luật? Đấy là một số ý kiến của em. Cảm ơn.
Cảm ơn bạn. Anh Hiếu với anh Trung cho em bổ sung thêm một tí là thế thì liên quan đến cái vấn đề như nãy em vừa nói là trong trường hợp mà trái đạo đức xã hội thì cho em muốn hỏi rộng thêm một tí là thế thì cái nghĩa vụ, giả sử bây giờ mình claim theo cái hướng là giao dịch dân sự vô hiệu do trái đạo đức xã hội, vậy thì cái nghĩa vụ để chứng minh thế nào là đạo đức xã hội thì mình chứng minh thêm như thế nào, thì và cái vấn đề thứ hai nữa là liệu không biết rằng là cho đến thời điểm bây giờ thì đã có một cái án lệ nào cho cái để tuyên một cái giao dịch dân sự là vô hiệu do trái đạo đức xã hội chưa? Không biết anh Trung có nghiên cứu chưa, thì xin mời anh nhờ anh Trung chia sẻ với mọi người. Cảm ơn Dư. Em mời anh Trung ạ. Ok, rất nhiều câu hỏi và ý kiến hay. Anh xin trả lời tóm tắt như thế này, tại anh nghĩ là mình cũng lâu rồi, sẽ dành cái thời gian cho những cái buổi sau mình sẽ trả lời nhiều hơn. Cái ý kiến đầu tiên của Mai Anh và Dư về cái việc là giải thích cái điều 117 và 123 khi mà yêu cầu cả hai cái yếu tố về vi phạm điều cấm của luật và trái đạo đức ấy, thì anh nghĩ rằng là đấy không phải là một cái giải thích đúng dựa trên rất nhiều lý do từ góc độ so sánh lẫn góc độ lý luận và thực tiễn của cái giải thích cái điều luật này. Nếu mà chỉ nhìn từ góc độ của cái điều luật này ấy, thì thấy rằng là từ góc độ lý luận ấy, thì thấy rằng là nếu mà cách hiểu như vậy thì sẽ đặt tòa án vào một cái thế là sẽ phải giải thích những vi phạm nào trái đạo đức và vi phạm nào không trái đạo đức. Và bản chất của tòa án ở đây như anh nói ban nãy là áp dụng cái chế định này là để bảo vệ pháp luật. Pháp luật khi mà nó đặt ra ấy, thì nó sẽ tự coi đấy là cái giá trị, cái chuẩn mực đạo đức trong xã hội và phải tuân thủ. Không có cái câu chuyện là vi phạm và vẫn có đạo đức ở trong cái câu chuyện đấy. Thế còn từ góc độ nhà đạo đức, từ góc độ nhà phê bình học, từ góc độ cá nhân, em hoàn toàn có thể phản đối một cái quy định đấy là hợp lý hay không hợp lý. Nhưng anh nghĩ rằng là sẽ không có một tòa án nào ở vào cái vị trí để có thể nói rằng là vi phạm cái quy định này mà vẫn đạo đức. Thì anh nghĩ rằng là về lý luận thì nó không cho phép làm cái điều đấy. Về thực tiễn ý, thì chính như Dư đã nói, cái việc là xác định và phân định cái đạo đức là một cái vấn đề vô cùng khó khăn và hãn hữu. Đấy là cái góc độ gọi là exceptional hơn là góc độ thông thường. Exceptional là vì sao? Là khi mà không có một cái vấn đề gì, không có một cái quy định gì để xử lý nữa thì người ta mới xoay sang đạo đức. Thế nên nó là cái vấn đề hạn hữu thôi. Chứ còn nếu mà với cái cách hiểu ban đầu như thế thì mọi loại vi phạm sẽ phải đặt ra vấn đề đạo đức ở đấy. Và đấy là một cái việc không tưởng, đúng không? Cái việc đạo đức chỉ là những cái vấn đề mà không có quy định nào cụ thể cả, và đặt ra một cái vấn đề gì đấy rất là nghiêm trọng, rất là xấu xa, rất là ảnh hưởng mà mọi người nghe thấy đều cảm thấy sôi người lên thì mới đặt ra cái vấn đề đạo đức. Thì nó là cái vấn đề trường hợp exceptional chứ nó không phải là cái trường hợp mà luôn luôn xảy ra để mà nói rằng là phải là một trong hai yếu tố để có thể tuyên hợp đồng vô hiệu. Thế còn trả lời luôn cái ý của Dư khi mà nói rằng là có cái vụ việc nào về đạo đức hay chưa, thì là có rồi. Ít nhất là bọn anh tìm kiếm, bọn anh thấy là có một vài vụ việc. Ví dụ như là anh nhớ là có một cái vụ về thừa kế hay là hợp đồng cho tặng gì đấy cho cái người mà sống chung nhưng không phải vợ chồng, và bà vợ và các con thì là phản đối cái giao dịch đấy, nói rằng là cái giao dịch cho tặng đấy là trái đạo đức bởi vì là nó để phục vụ một cái quan hệ vợ chồng nhưng mà trái pháp luật. Và vì cái quan hệ đấy nên là cái ông này là cho tặng cái tài sản đối với cả cái bà gọi là bà ở cùng đấy, không phải vợ hai, bởi vì là không hề có kết hôn gì cả. Thì đấy là một cái vụ việc anh còn nhớ được. Anh sẽ xem lại và mình có thể trao đổi thêm về những cái trường hợp đấy ở những buổi sau. Tuy nhiên anh nghĩ rằng là cái vấn đề về đạo đức nó vì nó là cái trường hợp exceptional nên là nó không phải là một cái quá nóng bỏng, nó sẽ xảy ra tương đối hãn hữu thôi. Cái chủ đề tập trung của anh em mình là vi phạm vô hiệu do vi phạm điều cấm, và cái trường hợp đấy thì nó xảy ra phổ biến hơn rất nhiều và nó đặt ra một câu hỏi, một cái thách thức về mặt pháp luật hơn rất là nhiều. Thế còn ban nãy Nhung
có đặt ra câu hỏi về cái gì nhỉ? Về cái lẽ công bằng. Thì anh hoàn toàn đồng ý ở đây là chúng ta không trao đổi về cái góc độ đạo đức của cái lẽ công bằng. Đấy là phần việc của các nhà đạo đức học và phần việc của mỗi chúng ta ở trong cuộc sống. Nhưng mà từ góc độ pháp luật thì pháp luật phải trả lời một cái câu hỏi là pháp luật sẽ can thiệp đến đâu trong cái vấn đề công bằng đấy. Đúng không? Đấy không hề là câu hỏi chỉ là câu hỏi của đạo đức, mà câu hỏi của pháp luật, khi mà tất cả mọi người của chúng ta ở đây nói rằng là 3,5 triệu cho một cuốc xe 4 km là không công bằng. Thế thì pháp luật xử lý như thế nào trong trường hợp đấy? Thì như anh đã nói là pháp luật trả lời câu hỏi là tôi không can thiệp vào cái giá trị thị trường của các cái gọi là các cái nghĩa vụ trong giao dịch. Ở theo luật common law thì gọi là consideration, hoặc là của mình thì là anh không biết gọi là cái gì. Ví dụ như là anh hoàn toàn có thể bán một cái điện thoại cho Hiếu. Cái điện thoại này giá thị trường là 10 triệu, anh bán cho Hiếu 100 triệu, 1 tỷ. Tất cả giá tài sản của Hiếu. Anh không nghĩ rằng là giao dịch đấy có vấn đề gì cả. Ông Hiếu này, ông ấy học sâu biết rộng, ông làm luật sư chục năm nay rồi. Ông đi học cả Tây cả Tàu. Ông hoàn toàn tỉnh táo, anh không đe dọa, không cưỡng ép. Và anh bán cho ông Hiếu cái điện thoại này 2 tỷ. Anh không tin là có một cái tòa án nào ở trên thế giới lại nói là giao dịch đấy vô hiệu. Bởi vì là cái giá 2 tỷ là không công bằng. Đúng không? Tuy nhiên ý, nếu mà ông Hiếu đang ở trong tình trạng cấp cứu, hoặc là đang bị không có tỉnh táo, hoặc là gia đình đang bị gặp một cái vấn đề gì mà nghiêm trọng mà cần phải có trợ giúp, mà anh nói rằng là cái điện thoại này 10 triệu, bây giờ anh bán cho em 10 triệu, em mua đi mà gọi điện thoại, thì anh nghĩ là sau khi ông Hiếu mua, gọi xong cái cuộc gọi cấp cứu đấy, thì ông Hiếu hoàn toàn có thể đưa ra tòa và nói rằng là giao dịch này vô hiệu. Đấy là không công bằng. Đấy là pháp luật bảo vệ, bởi vì là ông Hiếu khi mà đưa ra một cái quyết định tham gia cái giao dịch mua cái điện thoại này, dù là với giá 10 triệu, nhưng mà ông Hiếu đã ở trong một cái tình thế mà làm cho cái việc ông Hiếu tham gia giao dịch không còn tự nguyện, không có tự do ý chí, thì lúc đấy pháp luật lại can thiệp. Thì đấy là anh nghĩ rằng là cái góc độ nhìn nhận từ góc độ can thiệp của pháp luật vào vấn đề công bằng và vấn đề đạo đức xã hội là nó là ở cái khía cạnh như thế. Đồng ý. Và như anh Trung vừa nói, common law họ xử lý cái này gốc rễ đúng là công bằng. Khoa học thuyết là unconscionable conduct như mình nói, nhưng mà người đã đưa vào đấy là một trong những cái căn cứ để làm cho hợp đồng vô hiệu. Và như vậy là cái reasoning của tòa nó sẽ không bảo rằng là hợp đồng này không công bằng. Đại khái là hợp đồng này sẽ bị vô hiệu vì ông Trung đã lợi dụng một cái special disadvantage của ông Hiếu để có thể là tham gia một cái giao dịch đấy. Thì nó có thêm cái điểm đó. Có bạn Hát giơ tay. Không hiểu là Hát có ý kiến gì thêm không? Anyway, mời Dư mà nói gì thêm anh xin lỗi. Nếu vậy thì anh Trung Trâm hỏi là vậy thì mình có thể hiểu rằng là mình giới hạn cái chỗ mà giao dịch dân sự vô hiệu do điều cấm của pháp luật, là cái điều cấm ở đây là những cái lĩnh vực pháp luật mà luật công, ví dụ như luật hình sự là một, thì cái đó là em đang thấy là điển hình nhất. Và trường hợp thứ hai nữa là những cái điều nào mà nó gây ảnh hưởng xâm phạm đến cái lợi ích của ông nhà nước. Thì có liệu rằng mình có thể mình hiểu rồi mình đặt ra một cái giải pháp là mình giới hạn cái điều cấm ở đây. Tại vì em nghĩ là với cái giải pháp như thế thì nó đạt được cái mục đích là cái điều đấy nó sẽ bảo vệ cái public security là một. Thứ hai nữa là nó vẫn đảm bảo cái yếu tố là tôn trọng cái sự tự do tự nguyện thỏa thuận trong lĩnh vực hợp đồng, nó mang tính chất là luật tư giữa các bên. Thì không biết anh Trung cảm thấy cái giải pháp đó thì như thế nào ạ? Anh nghĩ rằng là đấy là một cái câu hỏi mà thú vị, mà mình nghĩ là sẽ trả lời cụ thể trong cái buổi sau, nhưng mà để trả lời luôn cho Dư ấy, thì
nó không có một cái giải pháp giản đơn như là Dư muốn hoặc là anh Hợp muốn trong cái yếu tố ban nãy, đúng không? Bản thân nếu mà xuất phát từ cái gốc rễ là public law nó đang bảo vệ cho chính nó, đúng không? Thì cũng không giản đơn như thế, bởi vì là public law đặt ra chế tài thì quan trọng nhất của cái chế tài trong public law là gì? Là proportionality, đúng không? Chế tài phải tương thích với cái sự vi phạm, chứ không để mà bảo vệ nó cũng không có thể nói rằng là ai vi phạm cái chế định này hình hết, đúng không? Một mặt em sẽ đạt được cái gì là giảm thiểu tối đa cái sự vi phạm cái chế tài đó, nhưng mà nó không có tương xứng, đúng không? Chế tài là phải tương xứng với cả hình phạt. Thế nên là không thể nói rằng là bất cứ một ai vi phạm luật hình sự hay luật thuế, bất kể ở một góc độ nào, bất kể ở một khía cạnh nào, đều vô hiệu giao dịch. Nó không phải như thế, đúng không? Nếu mà cái vi phạm đấy nó không đóng vai trò trọng yếu trong cái giao dịch, chưa kể là nó không phải là cái chủ ý của người ta, thì hoàn toàn là cái chế tài mà em đang định đề xuất ra ở đây là nó quá dư thừa, và nguyên tắc của public law không cho phép em làm điều đấy, đúng không? Em không thể lạm quyền và em hà khắc như thế thì chẳng khác gì là Afghanistan mất rồi, đúng không? Em mong là đặt ra một cái bộ luật mà bất kể một cái vi phạm nào đều là xử lý ở mức cao nhất, thì như thế nó không tương thích, đúng không? Nguyên tắc của public law là proportionality. Đúng, hoàn toàn đồng ý với anh Trung. Mình nghĩ rằng là em có thêm một ý kiến được không ạ? Với bạn nào nhỉ? Mời bạn. Dạ, em mời anh. Mời anh. Vâng. Mời anh. Dạ vâng, thì em cũng nghe cái argument của anh Trung và cũng thấy hợp lý là nếu mà để một cái việc tuyên vô hiệu do vi phạm điều cấm và trái đạo đức xã hội vào đặt gánh nặng cho thẩm phán, rồi thì để họ quyết định thế nào là trái đạo đức xã hội, thì đúng là một là thực tế là cũng khó, và cái thứ hai nữa là nó cũng không hợp lý. Thì để khi mà đạo đức xã hội được đặt trong tay một ông hay một bà nào cả, thì em nghĩ là không biết rằng là mình có thể, ví dụ như là nhà làm luật sau này thì có thể cắt luôn cái vế trái đạo đức xã hội, và khi mà quy định nó chỉ dừng ở cái việc là giao dịch dân sự vô hiệu do vi phạm điều cấm của luật thôi, và cái yếu tố trái đạo đức xã hội được đặt vào trong những cái quy định về điều cấm của luật. Ví dụ như là trong luật giá hay luật thuế thì nó sẽ liệt kê ra những cái điều cấm, và những cái điều cấm đấy là đồng thời trái đạo đức xã hội, và đã vi phạm những cái điều cấm đó là sẽ auto vô hiệu. Còn những cái điều cấm nào mà như các anh nói là nó không quá là ảnh hưởng hoặc là vi phạm về mặt thủ tục, hoặc là nó cũng không gọi là clearly là trái đạo đức xã hội, thì cho xuống là thành những cái vi phạm điều cấm trong nghị định thông tư. Thì khi mà chia thành các tầng bậc như thế thì các vi phạm điều cấm thì nó sẽ mình sẽ biết cách, các thẩm phán cũng sẽ biết cách gọi là tuyên giao dịch dân sự vô hiệu một cách rõ ràng hơn, và nó cũng dễ để cho họ thực hiện điều đó trên thực tế. Không biết là các anh nghĩ như nào? Ok Mai Anh, rất là cảm ơn em là chia sẻ. Cũng có những cái ý anh nghĩ là hay và hấp dẫn ở trong đấy, nhưng mà again thì anh nghĩ rằng là đấy chính là cái chủ đề của hai cái buổi tiếp theo của chúng ta, đúng không? Nếu mà bạn nào mà quan tâm đến cái chủ đề này, tức là đâu là ý nghĩa, mục đích, nguyên tắc của cái chế định này, thì từ đấy mình mới xác định ra là đâu là phạm vi và cái test mà mình nên xây dựng cho cái điều 117. Chứ còn bây giờ nếu mà nói đơn giản là có đạo đức hay không có đạo đức, hay là đưa vào luật hay đưa vào nghị định, thì mình nghĩ rằng là đều không khó gì để anh và em ngồi đây lại chỉ ra một cái ví dụ để thấy rằng là như thế nó vẫn không work, đúng không? Để thấy rằng là cần một cái gì đấy comprehensive hơn là như thế. Mỗi một cái mô hình mà mình đặt ra nó sẽ giải quyết được một số vấn đề, nhưng nó lại để ra một vài cái khoảng trống không giải quyết được, đúng không? Thế nên là anh và em ở đây đều có thể, bây giờ em đưa ra một cái giải pháp, anh lại bảo rằng là thế nó chưa giải quyết được cái tình huống này đâu mà anh ạ. Hoặc là anh đưa ra một cái ví dụ và em cũng sẽ làm được cái vấn đề đấy, đúng không? Em cũng sẽ bảo rằng là nhưng mà cái vấn đề của anh lại không xử lý được cái vấn đề này.
Thế thì anh nghĩ rằng là trước hết anh em mình sẽ phải tìm hiểu căn cơ hơn nữa cái mục đích ý nghĩa của cái chế định này, cái xuất phát điểm của nó cũng như là cái giá trị của nó. Thì từ đấy mình mới tìm hiểu được ra là để mà bảo vệ được những cái giá trị như thế, những cái nguyên tắc như thế, thì cái chế định này nó cần phải như thế nào, phạm vi của nó đến đâu, nó có bảo vệ đạo đức hay không, nó có bảo vệ những thứ mà luật chưa thành văn quy định hay không, hay là nó có bảo vệ luật chưa thành văn như là chủ trương đường lối chính sách của Đảng hay không, đúng không? Hay là nếu mà luật thành văn rồi thì là chỉ ở mức là luật hay là nghị định hay là thông tư, hay là kể cả là một cái văn bản quy phạm của cấp hội đồng nhân dân phường chẳng hạn. Thì đấy chính là cái vấn đề mà học thuật của trong cái câu chuyện này, tức là mình sẽ phải đi từ cái gốc rễ của cái học thuyết này một chút. Chứ còn nếu mà mình chỉ xử lý cái phần ngọn của nó, tức là ok, vì là cái vấn đề nó đang như thế này nên là quy định nó là luật cộng nghị định, bởi vì nghị định là tầm chính phủ rồi, thế nên là có cái quyền để can thiệp như thế, thì mình sẽ không thấy hết được cái bức tranh. Hoặc là cho phép tòa án làm việc đấy đi, thế thì mình sẽ không hiểu rõ ra là bản chất của tại sao lại để tòa án là người quyết định về đạo đức và chính sách ở trong vấn đề này. Thì đấy là anh nói rằng là anh rất là muốn là chia sẻ với cả các em ít nhất là 1 đến 2 buổi nữa để hiểu hơn thực chất về cái bản chất và cái ý nghĩa của cái chế định này, trước khi mà mình đi đến phân tích mổ xẻ là cái luật thực định của Việt Nam hiện tại là nó có đáp ứng được cái vấn đề đấy như thế hay không, và nếu không đáp ứng được thì là có thể hoàn thiện nó như thế nào để mà nó có thể giải quyết được cái vấn đề này một cách căn bản hơn, đầy đủ hơn, để mà có một cái test mà tình huống nào đưa đến thẩm phán cũng có thể giải quyết được, mà không hoàn toàn là phụ thuộc vào discretionary của thẩm phán, đúng không? Bởi vì nếu mà mình chỉ nói đơn thuần là cứ vi phạm pháp luật và vi phạm đạo đức nữa thì là ông thẩm phán sẽ vô hiệu. Như vậy thì là coi như đặt ra một cái quyết định tuyệt đối vào tay thẩm phán là và vi phạm ở đây là vi phạm đạo đức trong góc nhìn của ông thẩm phán mất rồi. Thì nó phải có một cái gì đấy nó comprehensive hơn như thế để nó giải quyết được tất cả những vấn đề đấy. Vâng, em cảm ơn anh, rất hay. Buổi hôm nay cảm ơn anh và các bạn rất nhiều. Quá thời gian của buổi hôm nay gần tiếng đồng hồ rồi. Thì để kết thúc cái buổi hôm nay thì rất là xin cảm ơn anh Trung và cảm ơn Thu Anh và bạn Nga. Chế định về illegality, mình nói tiếng Anh một tí, thì là một cái chế định mà không chỉ cãi nhau ở Việt Nam, ngay cả những nước mà có nền pháp lý phát triển hơn, Anh và Úc còn vẫn đang cãi nhau, tại vì rõ ràng là khi mà vi phạm cái điều gì đó cấm mà ai đó không được giao kết hợp đồng, có nghĩa là như anh Trung nói trong buổi hôm nay là đã can thiệp vào cái tự do hợp đồng của các bên rồi, và đấy chính là cái nền tảng để cái buổi tiếp theo mà anh Trung sẽ chia sẻ tiếp những cái góc nhìn so sánh giữa common law và civil law, rồi các bài test trong cái học thuyết này nó nên như thế nào, và chúng ta sẽ nên nhìn nhận cái luật Việt Nam ra sao. Thì đó sẽ là cái buổi topic của những cái buổi sắp tới. Thì một lần nữa xin rất cảm ơn anh Trung đã dành thời gian của buổi ngày hôm nay. Rất cảm ơn tất cả mọi người, các bạn đã dành thời gian để tham dự buổi của chúng ta. Mình không biết rằng là mình có miss câu hỏi của bạn nào không. Nếu mà có thì là mình sẽ xem lại và mình sẽ đặt ra câu hỏi cho anh Trung vào cái buổi sắp tới. Thì để kết thúc, cảm ơn mọi người. Chúc mọi người mọi điều an lành ở Việt Nam, dù ở Sài Gòn hay ở Hà Nội hay ở bất kỳ đâu. Covid nghe thì có vẻ rất là ngoại giao, nhưng mà thực sự là mong muốn mọi người là mọi điều an lành. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Cảm ơn anh Trung. Xin chào mọi người. Cảm ơn anh ạ. Cảm ơn các em. Nhé, tạm biệt.